Tất cả bắt nguồn từ một bài viết bôi nhọ liên quan đến Tô Minh Ngọc, gương mặt đại diện của tập đoàn Thịnh Thế. Tô Minh Ngọc hiện đang là một doanh nhân nổi tiếng, đại diện cho tập đoàn tham gia các sự kiện quốc tế. Với phong thái sắc sảo, cô liên tục xuất hiện trên các tờ báo lớn, nhận vô số lời khen ngợi từ truyền thông trong và ngoài nước. Hình ảnh của cô được ví như một nữ hoàng thương trường trong thời đại mới. Vậy mà ngay khi sự nghiệp của cô đang ở đỉnh cao, một bài viết bôi nhọ đầy ác ý xuất hiện trên mạng xã hội, tựa như một giọt mực rơi vào tờ giấy trắng tinh khôi. Dưới sự dàn dựng khéo léo của Mã Thắng Lộc, câu chuyện nhỏ về Tô Minh Ngọc bất ngờ bị lan truyền khắp nơi, làm rúng động dư luận. Nếu sự việc này xảy ra trong thời điểm bình thường, có lẽ chẳng mấy ai chú ý, nhưng hiện tại, Tô Minh Ngọc đang ở đỉnh cao danh vọng. Tầm ảnh hưởng và tiếng tăm của cô, cả trong nước lẫn quốc tế, đã đạt đến một mức chưa từng có. Trong nước, cô được xem như biểu tượng niềm tự hào của phụ nữ, là hào quang của nữ giới được các tổ chức, đoàn thể lớn ca ngợi. Trên thế giới, với nhan sắc nổi bật và khả năng xuất sắc trong việc thương thuyết cùng những tập đoàn công nghệ hàng đầu, Tô Minh Ngọc nhanh chóng thu hút lượng lớn người hâm mộ. Con người thường có hai thú vui lớn. Thứ nhất, họ thích tôn vinh người khác lên thành thần thánh. Thứ hai, họ lại càng thích kéo thần thánh ấy xuống, đạp họ xuống bùn, để cảm thấy bản thân mình có giá trị. Vậy nên, khi Tô Minh Ngọc càng được ca tụng, càng trở thành ngôi sao sáng trên bầu trời, thì không ít kẻ bắt đầu cảm thấy khó chịu. Lợi dụng điều đó, Mã Thắng Lộc khơi lên câu chuyện Tô Minh Ngọc từ chối nhận lại người mẹ ruột và gia đình ruột thịt của mình. Thông tin nhanh chóng lan truyền trên các nền tảng mạng xã hội, thu hút sự chú ý của truyền thông lớn nhỏ. Chỉ trong vài ngày, câu chuyện trở thành tâm điểm bàn luận, gây nên làn sóng dư luận khổng lồ. Ngay cả Tô Minh Ngọc cũng không khỏi bất ngờ trước sức lan tỏa mạnh mẽ của nó. Không thể tưởng tượng được, một người phụ nữ lại có thể lạnh lùng đến mức đó. Làm sao cô ta có thể phớt lờ người mẹ đã sinh ra mình, bỏ mặc cả gia đình ruột thịt? Một bình luận đầy phẫn nộ xuất hiện. Nếu bà Lưu thật sự bệnh nặng, sống không được bao lâu nữa, chẳng lẽ đến cuối đời bà ấy cũng không được gặp lại đứa con thất lạc? Chỉ một lần cũng không sao sao, cô ta nhẫn tâm quá. Một bình luận khác thêm dầu vào lửa. Dù bao nhiêu năm đã trôi qua, mẹ ruột vẫn mãi là mẹ ruột. Tô Minh Ngọc, hãy nhận mẹ đi, đừng để bà ấy chết trong tiếc nuối. Những lời bình luận tương tự liên tục xuất hiện, đẩy dư luận ngày càng lên cao. Áp lực từ công chúng khiến câu chuyện trở thành chủ đề nóng trên khắp các diễn đàn và mạng xã hội. Mã Thắng Lộc đứng sau tất cả, tự mãn với những gì mình đã làm được. Hắn ta vui sướng nghĩ rằng, lần này, nhờ vào danh tiếng của Tô Minh Ngọc mà lượng người hâm mộ của hắn ta tăng lên đáng kể. Đúng như kế hoạch, hắn ta trở thành một cái tên gây sốt trên mạng. Để tăng sức ảnh hưởng, Mã Thắng Lộc liên tục đăng các video ngắn trên nhiều nền tảng mạng xã hội. Những video này không chỉ có hình ảnh mà còn có cả nhà họ Lưu, từng thành viên đều xuất hiện, kể lể những câu chuyện đẫm nước mắt. Tất cả đều được Mã Thắng Lộc đạo diễn tỉ mỉ. Hắn ta hiểu rõ điều gì khiến cư dân mạng đồng cảm, điều gì sẽ làm họ rơi nước mắt. Vì vậy, hắn ta cố tình lờ đi việc nhà họ Lưu đến chỉ để đòi tiền. Thay vào đó, hắn ta tạo dựng hình ảnh bà Lưu là một người mẹ già yếu, bệnh tật, chỉ mong được gặp lại con gái trước khi nhắm mắt xuôi tay. Những câu chuyện thê lương như vậy dễ dàng đánh trúng trái tim công chúng. Đặc biệt, khi Tô Minh Ngọc chọn cách im lặng, không hề lên tiếng trước vụ việc, dư luận càng có xu hướng đứng về phía nhà họ Lưu, xem họ là những nạn nhân đáng thương. Cả Mã Thắng Lộc và nhà họ Lưu bỗng chốc trở thành những ngôi sao mạng đình đám. Nhìn đi, tài khoản của tôi giờ có hơn 200.000 người theo dõi rồi, Mã Thắng Lộc đắc chí khoe với cả nhà. Gia đình họ Lưu nghe xong, ai nấy đều mừng rỡ, dường như quên mất lý do thực sự khiến họ bước vào vòng xoáy dư luận này. Bà Lưu sốt ruột, cất giọng hỏi Mã Thắng Lộc. Thế bao giờ chúng tôi có thể gặp lại con gái đây? Chuyện này không thể vội vàng được đâu, Mã Thắng Lộc đáp, mắt ánh lên vẻ tự tin. Chúng ta cần tiếp tục khuấy động dư luận, làm cho nó nóng hơn nữa. Sớm muộn gì công ty cũng không chịu nổi áp lực từ công chúng và sẽ phải buộc cô ấy ra mặt. Những tập đoàn lớn như Thịnh Thế thường rất quan tâm đến hình ảnh, tôi nắm chắc điều đó. Tuy nhiên, Mã Thắng Lộc đã bỏ qua một chi tiết quan trọng. Tập đoàn Thịnh Thế không giống những công ty thông thường. Là một doanh nghiệp hàng đầu trong nhiều lĩnh vực, vị thế của họ trong ngành gần như không ai sánh kịp. Thêm vào đó, đây lại là công ty tư nhân thuộc quyền sở hữu của Trương Dịch, không phải công ty niêm yết. Điều đó có nghĩa là dư luận thực chất không ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động kinh doanh của họ. Nhưng đối với Tô Minh Ngọc, sự kiện lần này quả thực là một thảm họa cá nhân. Đầu tiên là nơi cô sinh sống. Việc Tô Minh Ngọc ở khu biệt thự Cẩm Tú Gia Viên vốn không phải điều gì bí mật. Nhưng bây giờ, khu vực này đã bị bao vây bởi vô số người lạ mặt. Hầu hết họ là những người sáng tạo nội dung trực tuyến, các streamer và cả những phóng viên nghiệp dư từ khắp nơi đổ về. Những người này không khác gì ruồi nhặng bu quanh một miếng bánh. Chỉ cần ở đâu có sự kiện lớn, họ sẽ kéo đến, tìm cách thu lợi từ cơn bão truyền thông. Một số thậm chí còn trực chờ trước trụ sở tập đoàn Thịnh Thế,
hy vọng quay được cảnh nào đó của Tô Minh Ngọc để câu view. Chỉ cần một bức ảnh cô đi làm, đi kèm dòng tiêu đề kiểu như khi mẹ ruột và anh trai cô sống không nhà ở Thiên Hải, Tô Minh Ngọc vẫn ung dung lái siêu xe đi làm là đủ để dư luận tranh cãi suốt nhiều ngày. Không chỉ thế, ngay cả nội bộ công ty cũng bắt đầu xuất hiện những lời bàn tán. Tô Minh Ngọc cảm nhận rõ ánh mắt soi mói từ phía đồng nghiệp mỗi khi bước chân vào văn phòng. Tuy không ai dám bàn luận công khai trước mặt cô, nhưng cô thừa hiểu những câu chuyện bên lề đang dâm gian khắp nơi. Dù đối diện với áp lực nặng nề, Tô Minh Ngọc vẫn giữ thái độ chuyên nghiệp. Vẻ ngoài của cô lạnh lùng như một tảng băng, công việc vẫn diễn ra bình thường như không có chuyện gì xảy ra. Nhưng chỉ khi trở về phòng làm việc riêng, cô mới thực sự thở dài mệt mỏi. Vừa giải quyết công việc, cô vừa đau đầu nghĩ cách đối phó với gia đình họ Lưu. Ban đầu, cô định để sự việc trôi qua, nghĩ rằng nếu không đáp lại, họ sẽ cảm thấy chán nản mà tự rút lui. Ai ngờ, gia đình này lại rất biết cách lợi dụng mạng xã hội để khuấy động tình hình, khiến mọi thứ trở nên mất kiểm soát. Chết tiệt, sao mọi chuyện lại phiền phức đến vậy chứ? Tô Minh Ngọc bực bội xoa trán, lòng rối như tơ vò. Nếu chuyện này xảy ra với người khác, cô đã có thể đưa ra những quyết định lý trí để giải quyết vấn đề. Một là mềm mỏng, đưa cho họ một khoản tiền để họ rút lui trong im lặng. Hai là cứng rắn, thuê người ép họ phải rời đi. Nhưng lần này, cô không muốn làm theo cả hai cách. Cô không muốn cho tiền họ. Tại sao tôi phải cho tiền bọn họ chứ? Họ đã bán tôi từ năm đó và nhận đủ tiền rồi. Cái vẻ mặt vui mừng khi đếm tiền của họ, tôi vẫn còn nhớ rõ. Cô cũng không đủ tàn nhẫn để chọn cách mạnh tay. Dù không còn tình cảm, cô cũng không phải là người độc ác đến mức làm tổn thương gia đình ruột thịt. Việc nhà, thanh quan khó xử mà. Tô Minh Ngọc ngả người ra ghế, mắt nhắm nghiền để tìm chút bình yên giữa những mâu thuẫn chồng chất. 2 ngày sau Trương Dịch mới biết chuyện này, vốn hắn chẳng mấy khi xem mấy clip ngắn trên mạng, thời gian rảnh anh thường chọn đi chơi cùng bạn gái, chẳng phải thú vị hơn sao. Nhà hắn có đến 2 chiếc máy bay riêng, một trực thăng và một máy bay loại nhỏ. Chỉ cần hứng thú, sáng bay đến bãi biển nghỉ dưỡng nước ngoài, chiều đã có thể quay về. Buổi sáng ăn tôm hùm ở Tahiti, trưa nhấm nháp rượu vang đỏ ở Bordeaux, tối lại ghé Kobe thưởng thức bò Wagyu. Cuộc sống của Trương Dịch hầu như chỉ xoay quanh câu hỏi làm thế nào để vui vẻ tận hưởng. Câu chuyện của Tô Minh Ngọc là do Vương Kenly, trợ lý thân cận của hắn kể lại. Gần đây Tổng Giám đốc Tô có vẻ đang gặp chút rắc rối, Vương Kenly báo cáo bằng giọng điệu cẩn thận. Cô ta rất kính trọng Tô Minh Ngọc, nên luôn giữ cách xưng hô trang trọng như thế. Rắc rối, chuyện gì mà làm khó được cô ấy? Trương Dịch chỉ cười nhạt, không mấy bận tâm. Với hắn, trong tập đoàn này, người giải quyết việc hiệu quả nhất chính là Tô Minh Ngọc. Đến cả những vấn đề nhỏ nhặt của hắn cũng thường do cô ấy xử lý. Nghe nói liên quan đến gia đình, anh cũng biết đấy, những chuyện như thế không ai có thể hoàn toàn lý trí được. Vương Kenly giải thích thêm, rồi kể tỉ mỉ mọi chuyện. Nghe xong, Trương Dịch không khỏi nhíu mày, cô ấy là con nuôi, lại thêm một câu chuyện gia đình cầu huyết. 30 năm trước, chuyện cho con đi vì không nuôi nổi rất phổ biến. Trương Dịch nhớ lại lúc em gái hắn, Trương Giai Giai, lúc chào đời suýt chút nữa gia đình cũng phải cho cô bé đi vì kinh tế quá khó khăn. Thời ấy, người ta càng nghèo càng sinh con, phần vì thiếu các biện pháp tránh thai. Những gia đình nghèo khổ như nhà hắn nuôi được 3 đứa đã là khó, chưa nói đến những gia đình đông đến 5, 6 con. Nhưng giờ đây, những câu chuyện như thế lại trở thành vấn đề xã hội, nhất là khi liên quan đến người nổi tiếng như Tô Minh Ngọc. Cô là hình mẫu lý tưởng của nhiều phụ nữ hiện đại và cũng là nữ thần trong mắt không ít đàn ông. Một khi tin tức nổ ra, hệ lụy chắc chắn không nhỏ. Thật là, người sợ nổi danh như lợn sợ béo. Trương Dịch nhún vai, vẻ không mấy để tâm. Nếu chuyện này là của anh, chắc anh chẳng buồn quan tâm. Nhưng Minh Ngọc là phụ nữ, cô ấy chắc chắn sẽ cảm thấy không dễ chịu chút nào. Dựa trên những gì hắn biết, nhà họ Lưu kia chẳng có ý định tốt lành. 20 năm trước cho con đi, giờ quay lại nhận thân, nhưng không phải với thái độ ăn năn. Họ thậm chí còn làm ầm ĩ, như muốn ép cô phải xuống nước. Rõ ràng, mục tiêu cuối cùng của họ là tiền. Nếu là tôi, nhất quyết sẽ không để họ lợi dụng. Trương Dịch tuyên bố dứt khoát, ánh mắt hiện lên vẻ khinh miệt. Hắn hiểu rõ, trong xã hội này, không phải ai cũng hành xử đúng mực khi đối diện với tiền bạc và danh tiếng. Dù da mặt hắn dày đến mấy, Trương Dịch cũng không khỏi cảm thấy phiền lòng trước những lời đồn thổi trên mạng. Chúng ta có nên giúp Tổng Giám đốc Tô không? Hiện giờ cô ấy chỉ có một mình, chắc hẳn đang rất buồn bã. Vương Kelly dè dặt đề nghị. Phụ nữ trong tình huống này thường dễ cảm thấy bất lực. Cô nói thêm, giọng đầy lo lắng. Dù bề ngoài, Tô Minh Ngọc luôn là một nữ cường nhân mạnh mẽ không gì có thể làm khó. Trương Dịch gật đầu, đồng tình, em nói đúng. Hắn đứng dậy, quay sang chỉ đạo trợ lý, chuẩn bị xe, tôi muốn đến khu Cẩm Tú Gia Viên. Ở thời điểm người phụ nữ của mình cần được an ủi nhất, Trương Dịch không đời nào có thể vắng mặt.
Chẳng mấy chốc, Lưu Tử Hào lái xe đến đón. Hắn còn cẩn thận mang theo 2 chiếc xe bảo vệ, di chuyển cùng đội đến Cẩm Tú Gia Viên. Lúc này, quang cảnh bên ngoài khu Cẩm Tú Gia Viên cực kỳ hỗn loạn. Chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, từ khắp nơi trong cả nước, đủ loại phóng viên, các nhân vật livestream lớn nhỏ đã đổ xô đến đây. Tất cả đều muốn xí được một phần miếng bánh tin nóng hổi này. Trước cổng khu, những giá máy quay, điện thoại dựng khắp nơi, nhắm thẳng vào cổng khu dân cư và con đường bên cạnh. Vì sự việc quá lớn, ban quản lý khu dân cư cũng không dám can thiệp. Ai lại dại gì ra đối mặt với đám đông hung hãn này. Một khi bạn bước ra, ngay lập tức sẽ bị quay phim, phát tán khắp các nền tảng mạng xã hội. Có khi còn bị bám giết, gọi điện quấy rối, thậm chí gửi cả những thứ như dao lam qua bưu điện. Cuộc sống như vậy ai chịu nổi. Trước cổng khu là một đám đông ồn ào, nhộn nhịp chẳng khác nào chợ phiên. Tiếng phát trực tiếp, tiếng bàn tán cứ rầm rầm. Chào mọi người, bây giờ tôi đang có mặt tại Cẩm Tú Gia Viên ở Thiên Hải. Đây chính là nơi ở của Tô Minh Ngọc, nữ tổng tài đình đám của tập đoàn Thịnh Thế. Lần này cô ấy bị mẹ ruột tố không nhận thân, mọi người nghĩ sao về chuyện này? Chúng tôi đã túc trực tại đây suốt 24 giờ qua. Nhất định lần này tôi sẽ trực tiếp hỏi rõ Tô Minh Ngọc, liệu cô ấy còn xứng đáng làm một người con hay không? Đã 2 ngày rồi mà tập đoàn Thịnh Thế và bản thân Tô Minh Ngọc vẫn không lên tiếng gì. Có phải đây là hành động chột dạ không? Cô ấy cần phải đưa ra câu trả lời rõ ràng. Là một nhân vật công chúng nổi tiếng, chẳng lẽ cô ấy không biết rằng mình phải làm gương? Nếu đến mẹ ruột còn không nhận, liệu cô ấy còn xứng đáng là hình mẫu cho phụ nữ hiện đại? Chúng tôi yêu cầu Tô Minh Ngọc trả lời ngay lập tức. Đây có phải một trường hợp điển hình của sự vô ơn hay không? Tiếng ồn ào, chỉ trích vang dội cả một góc trời. Từ xa, Trương Dịch đã nghe rõ từng lời. 3 chiếc xe của hắn chậm rãi tiến tới, chiếc Lincoln dẫn đầu, 2 chiếc BMW kép đi sau hộ tống. Nhưng khi gần đến cổng khu dân cư, dòng người đông đúc đã chặn kín lối đi. Tít tít, tiếng còi xe vang lên 2 lần, tài xế quay lại, bất lực báo cáo, thưa anh, không thể tiến thêm được, con đường phía trước bị chặn kín rồi. Chưa dứt lời, hắn ta đã bị Lưu Tử Hào vỗ mạnh vào gáy, ai bảo cậu bấm còi hả? Người tài xế ngơ ngác, tôi chỉ định bấm để họ tránh đường thôi mà. Lưu Tử Hào quắc mắt, cậu có não không? Cậu bấm còi chẳng khác nào gọi cả đám đông nhào tới hay sao? Quả nhiên, tiếng còi vừa dứt, đám đông đã đổ dồn ánh mắt về phía chiếc xe sang trọng đang dừng lại. Nhìn thấy chiếc Lincoln bóng loáng, cả đám người như bầy sói đói vớ được miếng thịt ngon, lập tức lao đến. Có người nổi tiếng đến kìa, mau quay lại, biết đâu lại là tin lớn. Cẩn thận, đừng dẫm đạp lên nhau chứ. Trời đất, con tôi bị chen lấn đến rớt cả dép rồi đây này. Sự hỗn loạn ngày càng tăng, khiến không khí vốn đã ngột ngạt lại thêm phần căng thẳng. Trương Dịch ngồi ở ghế sau trong chiếc xe limousine. Chỉ trong chớp mắt, 3 chiếc xe của họ đã bị đám người livestream bao vây chật kín. Cốc cốc cốc. Tiếng gõ cửa xe dồn dập vang lên như tiếng mưa rơi. Ra đây đi. Có người lớn tiếng hét lên. Anh là lãnh đạo của tập đoàn Thịnh Thế đúng không? Ra đây nói vài câu đi. Lần này các người định giải quyết chuyện của Tô Minh Ngọc thế nào? Các bà mẹ như chúng tôi cần một lời giải thích. Cô ta không xứng làm hình mẫu cho phụ nữ, phải sa thải ngay. Trương Dịch khẽ nhíu mày, sự hỗn loạn này khiến hắn cảm thấy thật xa lạ. Có lẽ vì đã quen sống trong xã hội thượng lưu quá lâu, nên những phóng viên mà anh tiếp xúc, dù thế nào cũng thuộc các đơn vị truyền thông chuyên nghiệp cấp tỉnh, nhưng những người này thì không phải như vậy. Livestream không có rào cản đầu vào, nhiều người chỉ học hết cấp 2, không muốn đi làm, liền ôm điện thoại đi khắp nơi, hy vọng một ngày nào đó đào được tin sốt dẻo để nổi tiếng sau một đêm. Vì thế, yêu cầu về trình độ hay tác phong của họ thật sự không thể quá cao. Lưu Tử Hào, vệ sĩ trưởng, sắc mặt trầm xuống, anh cứ ngồi trong xe đi, để tôi ra xử lý đám này. Đừng làm ầm lên, nếu không sẽ chỉ rước thêm phiền phức, Trương Dịch nhẹ nhàng nhắc nhở. Anh yên tâm, Lưu Tử Hào cười khẩy. Là người theo Trương Dịch đã hơn 10 năm, lại là chỉ huy an ninh của khu biệt thự, hắn ta biết rõ giới hạn trong hành động của mình. Xuống xe hết đi, giữ trật tự, Lưu Tử Hào nói qua bộ đàm rồi mở cửa bước xuống. Từ 2 chiếc xe phía sau, 10 vệ sĩ mặc vest đen, đi giày da, tai đeo bộ đàm trắng cũng đồng loạt xuống xe. 2 từ để miêu tả, chuyên nghiệp. Khí thế này ngay lập tức khiến đám người livestream khựng lại. Tiếng máy ảnh, điện thoại chụp liên tục vang lên. Có người không giấu được sự kích động, hét lên, mọi người nhìn đi. Đây chắc chắn là nhân vật lớn xuất hiện, ai đoán được người trong xe là ai? Có phải quan chức lớn không nhỉ? Hay là Trương Dịch, tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế? Chỉ cần nghe đến những cái tên nổi tiếng, đám đông càng thêm hưng phấn. Họ chen chúc về phía trước, không ai chịu nhường ai. Trương Dịch ra đây nói vài câu đi. Bên trong có phải là Trương Dịch không? Mau ra đây. Chuyện này các người định giải quyết thế nào?
phải cho bà Lưu một lời giải thích rõ ràng. Đám đông bắt đầu gào thét, thường ngày họ không có cơ hội gặp được Trương Dịch, nếu có thì cũng cúi đầu khúm núm trước anh. Nhưng hôm nay, nhờ đông người, họ bỗng thấy mình như anh hùng chính nghĩa, không ngừng hét to tên anh. Trương Dịch vẫn ngồi yên trong xe, kính xe là loại một chiều, từ bên ngoài không thể nhìn vào trong. Anh lặng lẽ quan sát tất cả những gương mặt kia. Nói thế nào nhỉ, tất cả đều là một đám kém văn minh. Trình độ học vấn trung bình cũng chỉ dừng ở lớp 9. Nào là nhuộm tóc vàng, xăm trổ đầy mình, vẻ mặt đáng khinh, tóc tai bù xù, người đầy nước hoa rẻ tiền, thật sự chỉ là một đám hổ lốn. Trước mặt Trương Dịch là một đám người nhốn nháo, hỗn loạn như một phiên chợ. Còn các đội phóng viên chuyên nghiệp thì không thấy bóng dáng đâu. Vừa xuống xe, Lưu Tử Hào và nhóm vệ sĩ nhanh chóng tạo thành vòng bảo vệ xung quanh chiếc Lincoln mà Trương Dịch đang ngồi. Mọi người vui lòng tránh đường một chút, đừng làm ảnh hưởng đến giao thông. Đây là đường công cộng, xin hãy để xe qua, Lưu Tử Hào nói lớn. Trước mặt Trương Dịch, hắn ta luôn giữ thái độ niềm nở, nhưng khi đối diện với đám đông, nét mặt hắn ta lập tức thay đổi. Làn da ngăm đen, gương mặt gầy gò, cộng thêm đôi mắt sắc lạnh, khiến Lưu Tử Hào trông giống như một con sói hoang đầy hung hãn. Khi còn làm huấn luyện viên trong quân đội, biệt danh Diêm Vương mặt đen của hắn ta chẳng phải là ngẫu nhiên mà có. Khí thế mạnh mẽ của hắn ta lập tức khiến nhiều người sợ hãi, tự động lùi về phía sau. Nhưng vẫn có vài người to gan, đứng trong đám đông hét lên. Bảo người trong xe xuống đây, chúng tôi muốn phỏng vấn hắn ta. Đúng vậy, hắn ta phải đưa ra lời giải thích chứ. Nếu không chịu xuống xe thì hôm nay đừng hòng ai đi qua được. Đám đông bắt đầu giễu võ dương oai, ỷ vào số đông mà làm loạn. Họ nghĩ rằng núp trong đám đông thì không ai dám làm gì mình. Lưu Tử Hào khẽ nhíu mày, lạnh lùng hỏi, các người có biết người trong xe là ai không? Đám người livestream nhìn nhau bối rối, nhưng chẳng ai để tâm, biết hay không biết thì có gì quan trọng. Chúng tôi đang phát trực tiếp, khán giả xem là để hóng chuyện mà thôi. Họ nghĩ, ai mà có thể ngồi trong chiếc Lincoln đắt tiền, được cả một đội vệ sĩ bảo vệ, chắc chắn là một nhân vật lớn. Chỉ cần người đó xuất hiện, livestream của họ chắc chắn sẽ tăng lượt xem chóng mặt. Dù gì thì Tô Minh Ngọc vẫn chưa xuất hiện, lượng khán giả cũng đã giảm đi đáng kể. May quá, nhóm này vừa tới như mang theo kịch bản sẵn, đúng lúc cứu vãn tình hình. Chắc chắn là người đó, là lãnh đạo của tập đoàn Thịnh Thế. Một thanh niên tóc vàng chỉ vào chiếc Lincoln, hét lớn. Không chừng chính là Trương Dịch, mau mở cửa xe ra cho chúng tôi xem thử. Đám người bắt đầu hò hét, biểu hiện rõ sự ngang ngược. Lưu Tử Hào nhếch mép cười nhạt, mười mấy vệ sĩ đối mặt với hơn trăm người mà vẫn không hề nao núng. Họ đứng thẳng như những bức tường thép, bảo vệ chiếc Lincoln một cách chuyên nghiệp. Các người đang tụ tập gây rối, cản trở giao thông, hành vi này là trái pháp luật, Lưu Tử Hào nghiêm giọng. Chúng tôi chỉ đang di chuyển bình thường, đây là lời cảnh báo cuối cùng, lập tức tránh đường. Hắn ta nói to rõ ràng, cố tình để những người livestream ghi lại lời mình. Đây là bước đi thông minh, bởi nếu nhóm người kia không chịu rút lui, vệ sĩ sẽ có lý do để hành động. Một khi có xô xát, việc ai ra tay trước sẽ rất khó phân định. Đừng nhìn số lượng vệ sĩ chỉ có hơn chục người mà tưởng họ yếu thế. Thật sự nếu đánh nhau, đám người này chẳng phải là đối thủ. Hầu hết chỉ là những kẻ giỏi nấp trong đám đông, kêu gào thách thức. Nếu đánh gục vài người, số còn lại chắc chắn sẽ khóc lóc bỏ chạy. Tuy nhiên, đám người livestream vẫn không biết trời cao đất dày, tiếp tục hò hét, không tránh. Đường này đâu phải của nhà mấy người. Bảo người trong xe xuống đây, mau lên, anh em trong livestream của chúng tôi đang nóng lòng chờ đợi. Chọc tức hội fan nhà chúng tôi thì xe này cũng không yên đâu. Một người đàn ông mập, đeo dây chuyền vàng to bản, mặt mày hung hãn nói lớn. Hắn ta là một livestreamer nổi tiếng với biệt danh Béo Ca, sở hữu hơn 50.000 người theo dõi. Trong đám đông, một người phụ nữ tóc dài được mấy thanh niên hộ tống, khoanh tay nói với giọng cao ngạo. Trên đời này không phải ai giàu cũng đúng, chỉ vì người trong xe đi Lincoln mà chúng ta phải nhường đường sao? Xin lỗi, nhưng tôi không chấp nhận điều đó. Người phụ nữ ấy là một livestreamer có tên Tiểu Lệ với hơn 300.000 người theo dõi. Không phải các người đã chiếm đường trước sao? Chúng tôi chỉ đang di chuyển bình thường thôi. Nhưng chúng tôi cần dùng đường này bây giờ. Hãy tránh ra, nhường đường cho người dân. Đây không phải là nơi dành riêng cho đám nhà giàu các người, Tiểu Lệ nói, giọng đầy vẻ đạo lý. Nhìn thấy có người dẫn đầu, những livestreamer nhỏ lẻ cũng hùa theo hò hét. Lưu Tử Hào nhìn họ bằng ánh mắt lạnh lẽo, bàn tay phải nắm lại, phát ra tiếng kêu răng rắc. Lưu Tử Hào không xa lạ gì với những người này. Dù sao, lời cần nói hắn ta cũng đã nói hết, nhóm vệ sĩ của hắn ta đều được trang bị camera mini theo dõi. Là đội ngũ vệ sĩ chuyên nghiệp, ý thức phòng bị là điều luôn được đặt lên hàng đầu. Nếu kế tiếp có xảy ra va chạm, mọi chuyện đều đã có bằng chứng rõ ràng. Hơn nữa, với tầm ảnh hưởng hiện tại của Trương Dịch,
hắn hoàn toàn có thể dễ dàng kiểm soát tình hình. Ngay khi căng thẳng giữa hai bên sắp bùng nổ, cánh cửa chiếc Lincoln bỗng mở ra. Tử Hào, bình tĩnh nào, nếu mọi người đã muốn gặp tôi, vậy tôi ra mặt để họ thấy cũng được. Lưu Tử Hào ngỡ ngàng quay lại, thấy Trương Dịch bước xuống xe. Ngay lập tức, không khí náo nhiệt bùng nổ, tiếng hét vang lên như sóng thần, không khác gì khán giả hò reo khi gặp thần tượng. Trời ơi, là Trương Dịch, thật sự là Trương Dịch. Anh em ơi, tôi vừa chụp được ảnh Trương Dịch tận mắt. Lần này đến Thiên Hải đúng là không uổng công mà. So với Tô Minh Ngọc, danh tiếng của Trương Dịch hiển nhiên lớn hơn rất nhiều. Tô Minh Ngọc chỉ là gương mặt đại diện, còn ai cũng biết rằng chính Trương Dịch mới là người đứng sau tập đoàn Thịnh Thế. Ông chủ này đã xây dựng tập đoàn từ một công ty nhỏ trở thành một doanh nghiệp hàng đầu thế giới. Bình thường, hắn sống rất kín tiếng, hiếm khi tham gia phỏng vấn hay các chương trình công khai. Điều này khiến hình ảnh của hắn trong mắt công chúng càng trở nên thần bí, như một con rồng thoát ẩn thoát hiện. Được thấy Trương Dịch ngoài đời, với nhiều người, đây đã là sự kiện chấn động. Ngay cả tin tức về Tô Minh Ngọc cũng phải tạm xếp sau, đây chính là sức hút của Trương Dịch. Những người livestream, dù là Béo Ca hay Tiểu Lệ, đều sững sờ không nói nên lời. Vừa rồi họ còn lớn tiếng tỏ vẻ, nhưng lúc này ai cũng trở nên im lặng. Đối diện với Trương Dịch, không ai dám làm trò. Đây là một nhân vật tầm cỡ thế giới, không phải người mà họ có thể dễ dàng chạm đến. Trương Dịch mỉm cười nhìn quanh đám đông, giọng nói nhẹ nhàng mà vẫn đầy uy lực. Xin chào mọi người, tôi muốn vào khu dân cư, các bạn có thể vui lòng nhường đường được không? Giọng nói của anh ấm áp, nụ cười ôn hòa như ánh nắng đầu xuân khiến không khí dịu lại. Khí chất của hắn không chỉ toát lên sự quyền lực mà còn mang đến cảm giác gần gũi. Nhiều cô gái livestream đỏ mặt tía tai, ánh mắt ngượng ngùng, như thể chỉ muốn chạy đến thể hiện sự ngưỡng mộ. Những người đang chắn trước đoàn xe vội vàng lùi lại, nhường đường một cách tự giác. Đó không chỉ là sự kính sợ mà còn là sự tôn trọng. Trương Dịch không chỉ nổi tiếng vì tài năng kinh doanh mà còn vì những đóng góp đáng kính cho xã hội. Hắn từng miễn phí cung cấp thuốc điều trị ung thư, cứu giúp vô số gia đình bệnh nhân. Can thiệp vào giá bất động sản, giúp thế hệ trẻ giảm áp lực mua nhà. Phát minh ra máy in công nghệ tiên tiến, đưa ngành sản xuất chip của đất nước dẫn đầu thế giới. Những điều hắn làm đều là sự thật, không ai có thể phủ nhận. Ngay cả những người từng chỉ trích hắn trên mạng cũng phải im lặng khi đối diện với hắn ngoài đời. Cảm ơn các bạn, Trương Dịch nói, cúi đầu nhẹ như một lời cảm ơn chân thành, rồi bước về phía trước. Nhìn theo bóng dáng hắn rời đi, Lưu Tử Hào và nhóm vệ sĩ không khỏi cảm khái. Họ vốn định dùng vũ lực để dẹp đường, nhưng cuối cùng lại thua trước sức hút và tầm ảnh hưởng cá nhân của hắn. Trong đám đông, Tiểu Lệ, một livestreamer nổi tiếng với hàng triệu người theo dõi, cắn môi, ánh mắt đầy do dự. Đây là cơ hội hiếm có. Trương Dịch, người đàn ông khiến cả thế giới phải ngưỡng mộ. Một hành động nhỏ của hắn cũng có thể trở thành chủ đề bàn tán, một câu nói của hắn cũng đủ để leo lên top tìm kiếm. Nếu có thể nói chuyện với hắn chỉ một lần, cô ta sẽ không còn là một người phát livestream vô danh nữa. Đây có thể là cơ hội đổi đời, một bước trở thành ngôi sao lớn, thu hút hàng triệu người theo dõi, kiếm tiền không đếm xuể từ quảng cáo và sự kiện. Mỗi livestreamer đều mang trong lòng giấc mơ hão huyền như vậy. Dù biết xác suất rất thấp, nhưng những tấm gương thành công ít ỏi vẫn đủ sức cám dỗ họ cố gắng đến cùng. Vì khao khát nổi tiếng, có những người sẵn sàng làm mọi thứ, thậm chí là chuyện điên rồ nhất. Tiểu Lệ hít một hơi thật sâu, quyết định liều lĩnh tiến tới, cầm micro chìa về phía Trương Dịch. Tổng giám đốc Trương, có thể hỏi ngài một câu được không? Ngài đến đây là để gặp Tô Minh Ngọc phải không? Nhóm vệ sĩ của Lưu Tử Hào lập tức trừng mắt cảnh cáo, nhưng Tiểu Lệ cố nén nỗi sợ, hai chân run lẩy bẩy mà vẫn giữ chặt micro. Cô ta biết, chỉ cần thành công đặt được câu hỏi, cơ hội nổi tiếng sẽ đến. Trương Dịch liếc nhìn cô ta một cái, ánh mắt thoáng buồn cười, nhưng trên môi vẫn giữ nụ cười bí ẩn. Cái nhìn của hắn như thể một người ông đang nhìn đứa chất gái bày trò. Tô Minh Ngọc là tổng giám đốc điều hành của tập đoàn chúng tôi. Gần đây cô ấy gặp chút chuyện riêng, nên với tư cách người lãnh đạo, tôi đến đây để động viên cô ấy. Đây là trách nhiệm hợp lý giữa lãnh đạo và nhân viên. Nghe được câu trả lời, Tiểu Lệ hưng phấn đến mức suýt bật cười thành tiếng. Trong khi đó, số lượng người theo dõi phòng livestream của cô ta tăng vọt. Đây là lần phỏng vấn trực tiếp Trương Dịch, điều mà ngay cả những phóng viên truyền hình lớn cũng chưa từng làm được. Cô ta vội vàng hỏi tiếp, cố gắng duy trì không khí. Vậy Tổng Giám đốc Trương, ngài nghĩ sao về việc Tô Minh Ngọc không chịu nhận mẹ ruột? Liệu hành động này có đúng đắn không? Đó là vấn đề cá nhân của cô ấy, Trương Dịch đáp nhẹ nhàng. Trong trường hợp không vi phạm pháp luật hay các chuẩn mực xã hội, chúng tôi tôn trọng quyết định của cô ấy. Tiểu Lệ tiếp tục, nhưng về mặt đạo đức, ngài không có ý kiến gì sao? Sau khi trò chuyện vài câu, cô ta dần lấy lại sự tự tin vốn có. Với phong cách luôn sắc bén, công kích trực diện, cô ta bắt đầu đẩy câu hỏi đi xa hơn, hy vọng thu hút thêm sự chú ý.
Trương Dịch vẫn điềm tĩnh, nụ cười trên môi không hề thay đổi, mọi chuyện vẫn chưa rõ ràng và chúng ta cũng không biết được toàn bộ sự thật. Vì thế, tôi không thể trả lời câu hỏi này. Tiểu Lệ càng nói càng phấn khích, tiếp tục đặt câu hỏi với giọng điệu ngày càng gay gắt, nếu Tô Minh Ngọc thực sự có vấn đề về đạo đức, ngài có định sa thải cô ấy không? Dù sao tập đoàn Thịnh Thế cũng là biểu tượng của doanh nghiệp quốc dân. Nếu một người không hiếu thảo với mẹ ruột giữ vị trí quản lý cấp cao, liệu điều đó có ảnh hưởng tiêu cực đến xã hội không? Cô ta càng nói càng khoa trương, giọng điệu nhấn nhá, như muốn đẩy câu chuyện lên đỉnh điểm. Với cô ta, gây sốc chính là cách nhanh nhất để giữ chân khán giả. Nhưng Tiểu Lệ quên mất một điều, những chiêu trò này chỉ có thể áp dụng với các câu chuyện thường ngày hay những vấn đề nhỏ lẻ. Khi đối mặt với một nhân vật tầm cỡ như Trương Dịch, sự nông cạn của cô ta lập tức lộ rõ. Thậm chí, ngay cả những phóng viên kỳ cựu cũng không dám hỏi hắn với thái độ ép buộc như vậy. Trương Dịch khẽ cười, vẫn giữ phong thái ôn hòa, đó chỉ là giả định. Tôi chỉ quan tâm đến sự thật, và sự thật là tôi hoàn toàn tin tưởng Tô Minh Ngọc. Cảm ơn. Nói xong, hắn quay người bước đi, để lại Tiểu Lệ đứng ngẩn ngơ. Những người livestream khác ngay lập tức trở nên sốt ruột. Tại sao Tiểu Lệ được hỏi, còn họ thì không? Một vài người liều mình tiến lên. Tổng giám đốc Trương, cho tôi hỏi thêm một câu. Ngài và Tô Minh Ngọc có mối quan hệ gì đặc biệt không? Tối nay ngài còn ở lại không? Có phải định qua đêm tại đây không? Tiếng ồn ào lại vang lên, nhưng lần này Trương Dịch phớt lờ tất cả, tiếp tục bước về phía trước với sự điềm tĩnh vốn có. Sau khi Trương Dịch rời đi, Tiểu Lệ vẫn còn phấn khích đến mức cả người run rẩy. Cô ta không ngờ mình có cơ hội trò chuyện trực tiếp với một nhân vật lừng danh như Trương Dịch, lại còn được phát trực tiếp toàn bộ cuộc đối thoại. Cô ta chắc chắn từ hôm nay tên tuổi mình sẽ phủ sóng trên mạng, trở thành một ngôi sao livestream hàng đầu. Tương lai đầy hứa hẹn với những hợp đồng quảng cáo béo bở, hàng loạt lời mời hợp tác và thu nhập khủng đang chờ đợi cô ta. Suy cho cùng, những người làm công việc như cô ta, mục tiêu cuối cùng cũng chỉ là nổi tiếng và kiếm tiền. Chỉ cần đạt được điều đó, dù phải làm chuyện tệ hại hơn, cô ta cũng không ngần ngại. Những người xung quanh nhìn Tiểu Lệ với ánh mắt vừa hâm mộ vừa ghen tị. Chị Lệ, chúc mừng chị, quả thật chị quá giỏi, dám phỏng vấn cả Trương Dịch. Từ nay chị chính là nữ hoàng của giới livestream. Trước những lời khen ngợi và xun xoe, Tiểu Lệ khẽ hừ một tiếng, vẻ mặt đầy tự mãn, tôi chỉ muốn đấu tranh cho lẽ phải thôi, nổi tiếng hay không, tôi không quan tâm. Trong khi đó, sau khi Trương Dịch bước vào khu Cẩm Tú Gia Viên, đội bảo vệ ngay lập tức đóng cổng lại, không cho phép bất kỳ ai trong nhóm livestream bước vào. Tuy không thể cấm họ livestream bên ngoài, nhưng khu dân cư này là khu vực tư nhân, hoàn toàn có quyền từ chối tiếp nhận họ. Đi cùng Trương Dịch, Lưu Tử Hào nghe hắn nói, những kẻ vừa rồi làm loạn, cậu nhớ kỹ mặt cho tôi. Từng người một, không bỏ sót ai, xử lý từng đứa một. Đặc biệt là cô gái chắn xe tôi và gã béo đeo dây chuyền vàng. Lưu Tử Hào gật đầu chắc nịch, rõ, thưa sếp. Hắn ta đã không ít lần làm những việc như vậy, nên chỉ cần nhìn là hiểu ngay ý Trương Dịch. Tính cách Trương Dịch trước nay là vậy, không dễ dàng để ai lợi dụng, và càng không bao giờ để bản thân bị xúc phạm mà không đáp trả. Tuy hắn tỏ ra lịch sự trước ống kính, nhưng cái giá phải trả cho hành vi hỗn xược của nhóm người đó sẽ tăng gấp bội lần. Cách xử lý của Trương Dịch lại vô cùng đơn giản. Đầu tiên, hắn sẽ liên hệ các nền tảng lớn để phong tỏa tài khoản của những người livestream. Thứ hai, hắn sẽ sử dụng pháp luật để xử lý họ. Pháp luật là công cụ hiệu quả để khiến những kẻ này phải trả giá. Họ có thể đã vướng vào các tranh chấp, kiện tụng hoặc thậm chí là vi phạm pháp luật mà chưa ai biết. Đặc biệt, nhóm livestream thường có nhiều tật xấu rất dễ bị khai thác. Chỉ cần Lưu Tử Hào phối hợp với đội ngũ pháp lý, gửi lệnh triệu tập liên tục, thì chỉ riêng việc chạy đi xử lý các đơn kiện cũng đủ khiến họ khốn đốn. Nếu họ không đến tòa án theo lệnh triệu tập, thì án xử vắng mặt sẽ buộc họ phải chịu trách nhiệm, phạt tiền, thậm chí có thể phải ngồi tù. Dù phương pháp này từng bị nhiều thương nhân lợi dụng để trả thù khách hàng, nhưng đối với những kẻ thích gây rối, đó lại là cách xử lý vô cùng hiệu quả. Nhìn nhóm livestream vẫn đang đắc ý, Lưu Tử Hào khẽ nhếch mép, ánh mắt đầy vẻ chế nhạo. Những người này có lẽ không biết rằng, những gì đang chờ họ phía trước sẽ khiến họ rơi vào tuyệt vọng. Khi đến trước cửa căn hộ của Tô Minh Ngọc, Trương Dịch dừng lại, đưa tay ấn chuông cửa. Minh Ngọc, là anh, Trương Dịch. Qua màn hình chuông cửa, Tô Minh Ngọc nhìn thấy Trương Dịch đang đứng bên ngoài, cô nhanh chóng bước ra mở cửa. Bên ngoài, Lưu Tử Hào cùng hai vệ sĩ đứng gác. Sau khi Trương Dịch bước vào, cô lập tức đóng cửa lại. Xem ra mọi chuyện có vẻ đang khá ồn ào, nhỉ? Trương Dịch bước vào phòng, vừa cười vừa trêu chọc. Tô Minh Ngọc đứng lặng một lúc, vẻ mặt phức tạp. Cô cố tránh ánh mắt của hắn. Thật ra, sâu trong lòng, cô đang rất khổ sở. Bấy lâu nay, cô luôn được xem là biểu tượng của sự thành công, là nữ doanh nhân tài năng được mọi người kính trọng. Dưới ánh hào quang đó, cô đã tự tạo dựng cho mình hình ảnh hoàn hảo,
khiến bất kỳ ai trong giới kinh doanh cũng phải nể phục. Nhưng kể từ khi gặp Trương Dịch, cô càng nhận ra bản thân bị thuyết phục bởi trí tuệ sắc sảo và khả năng thương thuyết vượt trội của hắn. Điều này khiến cô càng thêm mâu thuẫn với chính mình, đặc biệt là khi nghĩ về quá khứ đầy bất an. Giờ đây, gia đình ruột thịt của cô lại tìm đến tận nơi làm việc, gây náo loạn và thu hút sự chú ý của dư luận. Tất cả những điều này khiến cô cảm thấy vô cùng bức bối. Cô không muốn Trương Dịch biết rằng, đằng sau hình ảnh mạnh mẽ của mình, cô vẫn còn những ký ức đầy đau lòng. Thật xin lỗi, Trương Dịch, lần này em đã gây ảnh hưởng không tốt đến công ty, còn làm phiền anh phải đích thân đến đây. Anh yên tâm, em sẽ tự mình xử lý mọi việc. Tô Minh Ngọc khẽ mím môi, giọng nói đầy áy náy. Trương Dịch ngồi xuống ghế sofa, nhìn dáng vẻ đầy tự trách của cô mà không khỏi trầm ngâm. Trong ký ức của hắn, Tô Minh Ngọc luôn là người phụ nữ tự tin, không gì có thể làm khó cô. Nhưng dù mạnh mẽ đến đâu, cô cũng chỉ là một người phụ nữ. Sâu thẳm trong lòng, cô vẫn có những nỗi sợ và tổn thương không dễ vượt qua. Thấy vậy, hắn ngả lưng ra ghế, khẽ lắc đầu cười, đừng lúc nào cũng tỏ ra quật cường như thế. Chuyện này thực ra không phải việc mà em nên tự mình giải quyết, tốt nhất cứ giao lại cho công ty. Anh hiểu rõ hơn em, những người thân từ quê lên thường lì lợm và bám dai thế nào. Trong mắt họ, em chẳng khác nào một cây hái ra tiền. Chỉ cần còn có cơ hội, họ sẽ không bao giờ từ bỏ. Làm thế nào cũng phải cắn được một miếng mới chịu rời đi. Hắn nhún vai, tiếp tục, vậy nên, trước mắt em chỉ có hai lựa chọn. Tô Minh Ngọc ngẩng đầu lên, hai lựa chọn gì? Thứ nhất, xử lý mạnh tay. Anh có thể nhờ người đưa họ trở về quê, rồi cảnh cáo rõ ràng, không được tiếp tục làm phiền em nữa. Thế nào? Nghe vậy, Tô Minh Ngọc nhíu mày thật sâu, ý anh là dùng bạo lực sao? Em cũng rất ghét việc họ quấy rầy cuộc sống của mình, nhưng dù sao họ vẫn là người nhà của tôi. Dù không có tình cảm, nhưng chúng tôi vẫn có quan hệ huyết thống, em không muốn mọi chuyện đi quá xa. Trương Dịch gật đầu, tỏ ý tán thành, đề nghị vừa rồi cũng chỉ là gợi ý, không phải phương án hắn muốn sử dụng. Vậy thì lựa chọn thứ hai sẽ đơn giản hơn. Chúng ta trả cho họ một khoản tiền để họ quay về. Một vài trăm triệu, hoặc thậm chí vài tỷ cũng chẳng phải vấn đề lớn. Số tiền này với chúng ta chỉ là con số nhỏ, nhưng đủ để họ không còn lý do làm phiền em nữa. Tô Minh Ngọc lắc đầu dứt khoát, không bao giờ. Cô khoanh tay, đứng trước cửa sổ, nhìn ra khung cảnh náo loạn bên ngoài, gương mặt cô lộ rõ vẻ kiên quyết. Em không thể để họ lấy được bất cứ thứ gì từ em, dù chỉ là một xu. Tô Minh Ngọc mang trong lòng sự hận thù sâu sắc đối với mẹ ruột và gia đình mình. Cô không thể tha thứ cho việc mẹ ruột đã nhẫn tâm bán cô để đổi lấy tiền. Dù lý do có là gì, trong khoảnh khắc bà ta nhận tiền và tiễn cô đi, mối quan hệ mẹ con giữa họ đã hoàn toàn chấm dứt. Năm xưa bán cô lấy tiền, nay tìm lại cô cũng chỉ để vòi tiền. Điều đó khiến Tô Minh Ngọc cảm thấy bản thân bị coi rẻ, như một công cụ để kiếm tiền. Với lòng tự trọng và sự kiêu hãnh của mình, cô không thể chấp nhận chuyện này xảy ra thêm một lần nữa. Trương Dịch nhìn cô, không tỏ vẻ ngạc nhiên mà chỉ lặng lẽ gật đầu. Anh cũng nghĩ đến chuyện này, em chắc chắn sẽ không đồng ý cách đó. Tô Minh Ngọc khẽ mím môi, ánh mắt lộ chút áy náy, thật xin lỗi, Trương Dịch. Chuyện này đã gây thêm phiền phức cho công ty, em sẽ tự mình xử lý. Không thì, anh cứ tạm thời đình chỉ công việc của em. Như vậy, ít ra công ty cũng coi như đưa ra một lời giải thích với dư luận, em không muốn làm anh khó xử. Nghe vậy, Trương Dịch lập tức tỏ vẻ tức giận, Minh Ngọc, em đang nghĩ cái gì vậy? Vấn đề dư luận của công ty còn chưa xong, giờ em lại định nhân cơ hội nghỉ phép. Em nghỉ rồi thì chẳng lẽ để anh tự mình quản công ty sao? Tô Minh Ngọc sững người, công ty vốn dĩ là của anh. Vớ vẩn, công ty là của anh, nhưng em cũng là của anh. Em muốn bỏ gánh, cũng phải có sự đồng ý của anh trước đã. Dứt lời, Trương Dịch bước tới, bá đạo kéo Tô Minh Ngọc vào lòng rồi hôn sâu. Khoảnh khắc ấy kéo dài chừng 1 phút, đến khi cả hai cùng thở dốc, hắn mới buông cô ra. Gương mặt Tô Minh Ngọc đỏ bừng, ánh mắt tràn đầy ngượng ngùng. Ngốc à, em là người phụ nữ của anh, bất kể em gặp phải khó khăn gì, anh cũng sẽ giúp em giải quyết. Nếu không, thì anh làm bạn trai em để làm gì? Trương Dịch cười, ánh mắt dịu dàng mà đầy cương chiều. Nghe những lời hắn nói, trái tim Tô Minh Ngọc dường như bình yên trở lại. Cô ngẩng đầu nhìn vào đôi mắt sâu thẳm của hắn, cảm giác như đang dựa vào một ngọn núi vững chãi. Có Trương Dịch bên cạnh, dù gặp khó khăn lớn thế nào, cô cũng tin rằng mọi chuyện sẽ ổn thỏa. Cảm ơn anh, Trương Dịch, là người phụ nữ của anh là hạnh phúc lớn nhất trong đời em. Cô nhắm mắt lại, một lần nữa dựa vào vòng tay hắn, nơi khiến cô cảm thấy an toàn nhất. Trương Dịch nhẹ nhàng vuốt tóc cô, chỉ hắn mới có cơ hội nhìn thấy dáng vẻ e ấp này của Tô Minh Ngọc, người được cả thế giới biết đến như một biểu tượng của sự thành công. Đừng lo lắng gì cả, chuyện này anh sẽ xử lý ổn thỏa. Vâng.
em tin anh. Sau một lúc lặng yên, cả hai cùng ngồi xuống sofa, bắt đầu bàn bạc về cách giải quyết. Dù nguyên nhân ban đầu có phần nhỏ nhặt, nhưng sự việc đã bị thổi phồng lên vì liên quan đến tập đoàn Thịnh Thế, công ty hàng đầu thế giới, và Tô Minh Ngọc, người phụ nữ hoàn hảo trong mắt công chúng. Chuyện này nhanh chóng trở thành tâm điểm dư luận. Qua sự việc lần này, anh nhận ra một vấn đề lớn trong tập đoàn chúng ta, khả năng quản lý khủng hoảng truyền thông chưa thực sự tốt. Trương Dịch lên tiếng, ánh mắt sắc bén. Nếu đội ngũ truyền thông làm việc hiệu quả, sự việc này đã có thể được dập tắt ngay từ đầu, trước khi nó lan truyền. Đáng lẽ, chúng ta có thể kiểm soát mọi luồng thông tin trên mạng. Hắn tiếp tục, dù sao, chuyện này cũng chỉ là tranh cãi gia đình, không liên quan đến lợi ích quốc gia hay cộng đồng. Đáng lẽ nó không nên bị đẩy đi quá xa như vậy. Những vấn đề như thế này, dù có cố kiểm soát thông qua truyền thông mạng xã hội, chính phủ cũng sẽ không can thiệp. Tô Minh Ngọc ngồi bên cạnh Trương Dịch, nhẹ nhàng rót cho hắn một tách trà hoa nhài. Anh nói đúng, tập đoàn Thịnh Thế phát triển quá nhanh trong vài năm qua, nhưng vẫn còn là một doanh nghiệp trẻ. Năng lực truyền thông chưa theo kịp tốc độ phát triển. Không giống như những tập đoàn lớn như Tencent, họ không chỉ nắm giữ cổ phần trong hầu hết các kênh truyền thông chủ lực của cả nước, mà còn sở hữu một đội ngũ cố vấn pháp lý hàng đầu. Vì thế, bất kỳ cơn bão dư luận nào cũng có thể bị họ nhanh chóng dập tắt. Trương Dịch gật đầu, đưa tay chạm nhẹ vào chóp mũi Tô Minh Ngọc, giọng trêu chọc. Vậy nên, sau chuyện này, chúng ta phải tập trung củng cố mảng truyền thông của tập đoàn. Chi thêm tiền, đầu tư vào vài chục kênh truyền thông lớn. Thực tế, hầu hết các luồng dư luận hiện nay đều xuất phát từ vài nền tảng mạng xã hội và các ứng dụng video ngắn hàng đầu. Kiểm soát được những nền tảng này, coi như chúng ta nắm được mọi thứ. Tô Minh Ngọc gật đầu đồng tình, đúng vậy, em hiểu rồi. Trương Dịch khẽ cười, nhưng bây giờ, chúng ta phải giải quyết vấn đề trước mắt. Dù sao thì sự việc này cũng đã phơi bày điểm yếu trong năng lực truyền thông của tập đoàn. Em đã có giải pháp nào chưa? Tô Minh Ngọc cúi đầu, giọng có chút ngại ngùng, em vẫn chưa nghĩ ra cách. Đúng như người ta thường nói, trong nhà chưa tỏ, ngoài ngõ đã tường. Vì sự việc lần này liên quan trực tiếp đến gia đình ruột thịt của cô, nên cô không biết phải xử lý thế nào cho thỏa đáng. Với tính cách quyết đoán thường ngày, cô chỉ cần nửa ngày là đã có thể dẹp yên mọi chuyện. Nhưng giờ đây, cô không nỡ mạnh tay với gia đình mình, cũng không muốn để họ lấy được một đồng nào từ mình. Vì thế, hai phương án hiệu quả nhất mà Trương Dịch đề xuất đều bị cô bác bỏ. Trương Dịch mỉm cười, xoa nhẹ mu bàn tay, rồi nói, nếu cả hai cách đó đều không được, thì đúng là hơi phiền đấy. Hiện giờ bên ngoài, không biết bao nhiêu kênh truyền thông và những người livestream đang đổ về Thiên Hải, chen lấn chỉ để săn tin, họ coi chuyện này như một lễ hội lớn. Tô Minh Ngọc trầm ngâm một lát, rồi đề nghị, nếu không, chúng ta có thể thông báo ra bên ngoài rằng em sẽ tạm thời rời cương vị để đi công tác nước ngoài một thời gian. Cô nghĩ rằng tránh né là cách dễ dàng nhất lúc này. Cô không muốn đối mặt với những lời đàm tiếu về gia đình mình, nên lựa chọn cách trốn tránh. Trương Dịch lắc đầu, giơ tay ra dấu phản đối, ra nước ngoài ư, nhưng em không thể ở đó mãi được. Với những người nhà quê như họ, chỉ cần có được chút lợi ích từ em, thì với họ, đó đã là một gia tài cả đời. Họ sẽ bám lấy em không buông, dai như đỉa đói. Trừ khi em không bao giờ trở về, nếu không em không thể thoát được đâu. Là người từng lớn lên từ vùng quê, Trương Dịch hiểu rõ những mánh khóe của những kẻ tham lam và vô lý. Nghe vậy, Tô Minh Ngọc nhíu chặt mày, bàn tay bất giác nắm chặt vạt áo. Vậy bây giờ phải làm sao đây? Trương Dịch sờ cằm suy nghĩ, rồi bật cười, nhưng lời em vừa nói lại nhắc anh một ý. Ý gì? Điều chỉnh vị trí công việc của em. Đôi mắt Trương Dịch sáng lên như vừa nghĩ ra một ý tưởng tuyệt vời. Nếu em không còn là tổng giám đốc điều hành của tập đoàn Thịnh Thế, em nghĩ họ sẽ phản ứng thế nào? Trương Dịch đã có kế hoạch trong đầu, nhưng hắn không vội nói ra, vì vẫn cần suy nghĩ thêm về các bước tiếp theo. Hắn đứng dậy, đi đến bên cửa sổ, vén rèm nhìn ra ngoài. Bên ngoài khu Cẩm Tú Gia Viên, biển người vẫn đông đúc như ban ngày. Những người livestream kiếm tiền bất chính vừa thấy bóng dáng Trương Dịch qua cửa sổ liền trở nên phấn khích hơn. Dù trời đã tối, nhưng số lượng người tụ tập không hề giảm, thậm chí có người dựng cả lều bên đường, quyết tâm ở lại cho đến khi họ gặp được Trương Dịch và Tô Minh Ngọc. Ở đây ồn ào thế này, chắc chắn không thể nào yên ổn được. Tối nay đừng ở lại đây nữa, theo anh về chỗ anh đi, Trương Dịch lên tiếng. Tô Minh Ngọc nhìn cảnh tượng bên ngoài mà đầu óc rối bời. Cô biết đêm nay chắc chắn sẽ không thể nào chợp mắt được. Nhưng khi nghĩ đến việc ở lại trang viên của Trương Dịch, cô lại thấy ngần ngại. Ngón tay vô thức xoắn lấy góc áo sơ mi, lòng cô rơi vào trạng thái giằng co. Đi đến trang viên của Trương Dịch sao? Điều đó đồng nghĩa với việc cô phải đối mặt với cả một gia đình lớn gồm những người phụ nữ quanh hắn, chưa kể 50 cô hầu gái xinh đẹp kia. Tô Minh Ngọc có thể chấp nhận việc Trương Dịch là một người đào hoa, miễn hắn luôn đối xử tốt với cô. Nhưng điều đó không có nghĩa là cô có thể thoải mái hòa mình vào thế giới đầy phức tạp của hắn.
Trương Dịch nhận ra sự do dự trong ánh mắt của cô, liền mỉm cười, chỉ là ở tạm một thời gian thôi. Nếu em không thích, đợi đến khi mọi chuyện yên ổn rồi quay về đây cũng được. Nhìn xem bên ngoài loạn thế này, ngay cả việc ra ngoài cũng không thể, điều đó chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến công việc của em. Nhắc đến công việc, Tô Minh Ngọc lập tức bị thuyết phục. Là tổng giám đốc điều hành của tập đoàn Thịnh Thế, hầu hết các vấn đề lớn nhỏ trong công ty đều do cô xử lý. Nếu cứ bị quấy rầy như vậy, làm sao cô có thể tập trung làm việc được? Suy nghĩ một hồi, cuối cùng cô cũng gật đầu, đồng ý, được rồi. Nhưng chỉ là ở tạm một thời gian, khi mọi chuyện được giải quyết, em sẽ quay về đây. Trương Dịch mỉm cười hài lòng, trong lòng dâng lên một chút đắc ý. Hắn nghĩ, một khi đã đến trang viên, trải nghiệm cảm giác sống trong không gian thoải mái, liệu cô còn muốn rời đi nữa không? Vậy thì tốt, anh lấy điện thoại ra gọi một cuộc. Chuẩn bị trực thăng, đưa đến cổng số 6 của khu Cẩm Tú Gia Viên. Sau đó, Trương Dịch tiếp tục gọi điện đến một số khác. Ở đầu dây bên kia, giọng nói sảng khoái vang lên ngay khi vừa bắt máy. Tổng giám đốc Trương, lâu rồi không gặp, anh khỏe chứ? Trương Dịch cười nhẹ, đúng vậy, kể từ lần cuối ở Bắc Kinh, chúng ta đã một thời gian không gặp nhau rồi. Tổng giám đốc Mã dạo này thế nào? Ai, cũng bình thường thôi, ngành game gần đây bị siết chặt, doanh thu giảm sút thấy rõ. Nhưng không nói chuyện của tôi nữa, tổng giám đốc Trương gọi tôi chắc hẳn có việc quan trọng. Mã Đằng là kiểu người lý trí, ít khi lãng phí thời gian, luôn muốn đi thẳng vào vấn đề. Trương Dịch cũng không vòng vo, tổng giám đốc Mã có nghe về dư luận gần đây liên quan đến tập đoàn chúng tôi và Tô Minh Ngọc không? Có chứ, Thịnh Thế và Tô Minh Ngọc nổi tiếng như vậy, làm sao không biết được. Tin tức liên quan đến hai người các anh hiện đang tràn ngập các nền tảng, mở bất kỳ ứng dụng nào ra cũng thấy. Vậy nên tôi muốn nhờ anh giúp giảm bớt sức nóng của vấn đề này. Trương Dịch nói thẳng, không chút e dè. Những người khác có thể phải mất thời gian liên hệ với bộ phận quan hệ công chúng của Tencent để giải quyết. Nhưng Trương Dịch thì không, hắn tìm gặp thẳng Mã Đằng, người đứng đầu tập đoàn, để xử lý mọi việc nhanh nhất. Mã Đằng nghe xong liền sảng khoái đồng ý, không thành vấn đề, để tôi xử lý. Cứ yên tâm, tôi sẽ sắp xếp mọi chuyện ổn thỏa. Đảm bảo đến sáng mai, lượng tin tức tiêu cực sẽ giảm đi ít nhất một nửa. Mã Đằng đáp ứng yêu cầu của Trương Dịch không chút do dự. Thực tế, từ khi ở Bắc Kinh, Trương Dịch đã từng giúp Mã Đằng và các doanh nghiệp công nghệ trong nước bằng việc cung cấp chip máy in Hải Âu với giá thấp. Đó là một ân tình lớn, không chỉ với cá nhân Mã Đằng mà còn với cả ngành công nghệ cao của đất nước. Có thể nói, Trương Dịch là ân nhân của họ. Hơn nữa, nhìn từ góc độ khác, tập đoàn Thịnh Thế dưới sự lãnh đạo của Trương Dịch đã thể hiện sức sáng tạo và tiềm năng phát triển vượt bậc. Khi được chính phủ ủng hộ, ai cũng hiểu rằng tương lai của tập đoàn này là vô hạn. Do đó, Mã Đằng thậm chí còn mong chờ được Trương Dịch nhờ vả để có cơ hội trả lại ân tình. Ha ha, chuyện này tôi xin nhờ cả vào anh, Tổng Giám đốc Mã. Không dám nhận, thật ra chính tôi phải cảm ơn Tổng Giám đốc Trương mới đúng. Anh đã phá vỡ thế độc quyền của các công ty ngoại quốc, mang lại lợi ích lớn cho chúng tôi. Ân tình này, tôi không bao giờ quên. Hai người nói chuyện thêm vài câu, sau đó Trương Dịch kết thúc cuộc gọi. Hắn quay lại, khẽ mỉm cười với Tô Minh Ngọc, ngày mai chúng ta sẽ thấy kết quả. Dù không thể hoàn toàn dẹp yên dư luận, nhưng ảnh hưởng chắc chắn sẽ giảm đi rất nhiều. Nghe vậy, Tô Minh Ngọc cảm thấy nhẹ nhõm hơn. Cô khẽ thở dài, như thể vừa trút được gánh nặng trong lòng. Em hiểu rồi, sau chuyện này, em sẽ cố gắng cải thiện năng lực truyền thông của tập đoàn. Trương Dịch gật đầu, nhưng không quên nhắc nhở, tăng cường năng lực truyền thông là đúng, nhưng cũng đừng làm quá mức. Nếu chúng ta kiểm soát thông tin quá chặt, thì sẽ bị coi là can thiệp vào dư luận, dễ gây phản cảm và có thể bị chính phủ cảnh cáo. Em cũng thấy một số công ty khác làm như vậy mà. Rồi sẽ có ngày họ bị chính quyền xử lý, chúng ta không nên phạm sai lầm đó. Hắn cười, ánh mắt đầy tự tin. Được rồi, em nghe anh. Với Tô Minh Ngọc, những gì Trương Dịch nói đều là chân lý. Không lâu sau, âm thanh ù ù vang lên từ phía trên khu dân cư. Chiếc trực thăng cá nhân của Trương Dịch xuất hiện trên bầu trời, thu hút sự chú ý của đám đông bên dưới. Dù trời đã khuya, nhưng những người livestream vẫn ngẩng đầu nhìn theo, ánh mắt không giấu được sự ngạc nhiên. Chiếc trực thăng từ từ hạ cánh xuống quảng trường nhỏ trước cổng số 6 của khu Cẩm Tú Gia Viên, thu hút đông đảo ánh nhìn tò mò. Trương Dịch nhẹ nhàng nắm tay Tô Minh Ngọc, dẫn cô lên trực thăng, rời khỏi khu dân cư trong ánh mắt sững sờ của đám đông bên dưới. Cái quái gì vậy? Chơi vậy là gian lận à? Quá phạm quy rồi, người ta bay mất luôn. Không ai ngờ rằng, dù họ đã phong tỏa mọi lối vào khu dân cư, Trương Dịch và Tô Minh Ngọc vẫn có thể rời đi bằng trực thăng. Hành trình từ Cẩm Tú Gia Viên đến trang viên Hemingway chỉ mất khoảng 10 phút. Không có kẹt xe trên trời, trực thăng rõ ràng là lựa chọn hoàn hảo. Khi trực thăng hạ cánh xuống sân bay riêng của trang viên, Trương Dịch vẫn nắm tay Tô Minh Ngọc, dẫn cô xuống đất. Dù đã từng đến đây trước đó,
Nhưng lần này, việc phải ở lại một thời gian khiến Tô Minh Ngọc không khỏi cảm thấy lo lắng. Cô ngước nhìn không gian rộng lớn trước mặt, trong lòng dâng lên chút bất an. Dù đã quen với việc Trương Dịch luôn được bao quanh bởi những người phụ nữ xinh đẹp, nhưng ý nghĩ phải hòa nhập với họ trong một thời gian dài vẫn khiến cô bối rối. Trương Dịch nhẹ nhàng nắm tay Tô Minh Ngọc, dẫn cô bước vào căn biệt thự phong cách châu Âu đầy hoa lệ. Vừa bước vào cửa, Tô Minh Ngọc đã nhìn thấy ánh đèn sáng rực trong đại sảnh, những chiếc đèn chùm lộng lẫy tỏa ra ánh sáng rực rỡ. Tuy nhiên, thứ còn sáng hơn cả ánh đèn chính là nụ cười rạng rỡ trên gương mặt của những người phụ nữ đang chờ đón cô, bao gồm bạn gái của Trương Dịch cùng 50 cô hầu gái. Chào mừng chị Minh Ngọc về nhà. Hai cô hầu gái dẫn đầu bước tới, đồng loạt cúi chào. Các cô hầu gái khác trong trang phục đồng bộ cũng đồng loạt cúi mình chào Tô Minh Ngọc. Đứng ở phía trước, Đồng Tiểu Đại, Vương Kelly và Triệu Thế Hy đều cười rạng rỡ bước tới đón cô. Chào chị Minh Ngọc. Chào chị, Tổng Giám đốc Tô. Ôi trời, cuối cùng em cũng được gặp chị ngoài đời. Chị đẹp quá. Thật tuyệt vời khi từ nay mỗi ngày đều được thấy chị. Dù có chút ngại ngùng, Vương Kelly vẫn không giấu được vẻ mặt rạng rỡ, đôi mắt ánh lên sự ngưỡng mộ. Đối với cô ta, một nhân viên đã làm việc tại tập đoàn Thịnh Thế 5 năm, Tô Minh Ngọc chính là thần tượng lớn nhất, là hình mẫu mà cô ta luôn phấn đấu để hướng tới. Không chỉ riêng Vương Kelly, những cô gái khác cũng tỏ vẻ ngưỡng mộ và vui sướng khi gặp Tô Minh Ngọc. Họ hâm mộ cô, thậm chí còn có phần sùng bái. Với họ, cảm giác ghen tị hoàn toàn không có chỗ. Bởi khi đứng trước một người vượt trội cả về tài năng lẫn nhan sắc như Tô Minh Ngọc, sự ghen tị đơn thuần không có chỗ tồn tại. Tô Minh Ngọc là hiện thân của sự tài giỏi, một nữ vương thực thụ chinh phục mọi ánh nhìn bằng chính năng lực của mình. Ngay cả những bạn gái khác của Trương Dịch, dù mỗi người đều có sự nghiệp riêng, nhưng họ thừa hiểu rằng vị trí của họ bên cạnh Trương Dịch chủ yếu nhờ vào vẻ đẹp bên ngoài. Còn Tô Minh Ngọc, cô chính là người hội tụ cả nhan sắc và trí tuệ, một người phụ nữ không ai có thể thay thế. Tô Minh Ngọc hơi lúng túng trước sự chào đón nồng nhiệt này. Cô liếc nhìn Trương Dịch, không ngờ rằng hắn lại sắp xếp một màn chào đón hoành tráng như vậy. Trương Dịch mỉm cười, ánh mắt tràn đầy sự cưng chiều, từ nay em là người phụ nữ lớn trong gia đình này. Cả nhà cần em quan tâm và chăm sóc nhiều hơn. Tô Minh Ngọc thầm nghĩ, tôi đâu có nói sẽ ở đây mãi đâu. Nhưng trước sự nhiệt tình của những cô gái trước mặt, cô cũng không nỡ nói lời từ chối. Đi nào, chị Minh Ngọc, phòng của chị đã được chúng em chuẩn bị sẵn sàng rồi. Ba hào hứng kéo tay Tô Minh Ngọc, dẫn cô lên lầu. Những vệ sĩ phía sau cũng nhanh chóng mang hành lý của cô lên. Điều Tô Minh Ngọc không biết là, một khi đã đồng ý ở lại đây, Trương Dịch tuyệt đối sẽ không để cô rời đi dễ dàng. Trong mắt Trương Dịch, đã là người một nhà, thì các chị em phải hòa thuận, vui vẻ với nhau. Có Tô Minh Ngọc ở đây, không khí trong gia đình sẽ trở nên ấm áp và hài hòa hơn bao giờ hết. Dù đôi khi giữa các cô bạn gái của hắn vẫn có những tranh giành nhỏ nhặt, nhưng sự hiện diện của Tô Minh Ngọc, người phụ nữ có sức hút vượt trội về cả nhan sắc lẫn tài năng, sẽ giúp ổn định mọi thứ. Các cô gái hiểu rằng, trước một người hoàn hảo như Tô Minh Ngọc, họ nên biết tự kiềm chế những suy nghĩ nhỏ nhen và tập trung tận hưởng cuộc sống hòa thuận cùng nhau. Nhà họ Lưu lúc này thật sự náo nhiệt. Nhờ vào sự giúp đỡ của Mã Thắng Lộc, một người chuyên viết bài và tạo dư luận trên mạng, họ đã trở thành chủ đề bàn tán trên khắp cả nước. Dù chẳng ai biết rõ tên tuổi của họ, mọi người chỉ nghe đến họ qua cái tên gia đình của Tô Minh Ngọc. Nhưng điều đó không ngăn cản tài khoản của Mã Thắng Lộc tăng vọt lượng theo dõi. Từ một tài khoản nhỏ chỉ với vài chục nghìn người theo dõi, mà phần lớn là mua, hắn ta đã trở thành một đại V với hàng trăm nghìn người hâm mộ. Mỗi ngày, Mã Thắng Lộc ôm lấy điện thoại và máy tính, hăng say thuê đội ngũ thủy quân để đăng bài, gây áp lực dư luận. Đồng thời, hắn ta không ngừng liên lạc với các tòa soạn báo, thương thảo việc phỏng vấn. Cái gì? Chỉ 5 triệu cho một lần phỏng vấn? Đừng đùa nữa, chị à. Chị có biết sự việc này đang hot cỡ nào không? Lần trước, báo Nam Hoa Nhật báo phỏng vấn nhà tôi còn trả tận 7 triệu cơ đấy. 2 ngày nay giá thị trường tăng lên, giờ mà không phải 10 triệu thì miễn bàn luôn. Sau khi dập máy, Mã Thắng Lộc ngồi xuống ghế, vẻ mặt đắc ý. Lần này, hắn ta thực sự cảm nhận được niềm vui của sự nổi tiếng. Mọi chuyện liên quan đến nhà họ Lưu đều phải thông qua hắn ta, khiến tiền bạc cứ thế chảy về túi không ngừng. Gia đình nhà họ Lưu cũng không quên chia sẻ niềm vui. Mỗi ngày họ đều hồ hởi, mừng rỡ với số tiền kiếm được. Tôi đã nói mà, đứa con gái lớn nhà mình là một cây tiền đấy thôi. Có nó, cả nhà chúng ta ăn sung mặc sướng cả đời. Bà Lưu ngồi trong phòng, cầm một xấp tiền mặt dày cộp, gương mặt già nua nở nụ cười đến nhăn cả trán. Lưu Nhị Nha, em gái của Tô Minh Ngọc, kêu lên, khi nào thì chúng ta mới được chuyển đến một căn nhà lớn hơn. Con muốn đến ở nhà chị gái, nghe nói nhà chị ấy rộng mấy nghìn mét vuông, giường của chị ấy còn to hơn cả căn phòng nhà mình. Tuy kiếm được không ít tiền, nhưng họ lại đối mặt với một vấn đề đau đầu, không tìm được nơi ở tại Thiên Hải.
bởi lẽ danh tiếng xấu của họ đã lan khắp thành phố. Các khách sạn và nhà nghỉ đều từ chối, không ai muốn cho họ thuê phòng vì sợ làm mất lòng tập đoàn Thịnh Thế, một thế lực kinh tế lớn tại Thiên Hải. Ngay cả khi họ sẵn sàng trả giá cao, vẫn không ai dám nhận họ. Hay chúng ta thử sang thành phố bên cạnh, con dâu cả của bà Lưu từng đề nghị. Nhưng ý kiến này bị cả Mã Thắng Lộc và bà Lưu kiên quyết bác bỏ. Chỉ khi bám trụ trước cửa tập đoàn Thịnh Thế và nhà của Tô Minh Ngọc, chúng ta mới có thể làm mọi chuyện lớn hơn, buộc nó phải nhận lại mẹ ruột của mình. Bà Lưu và cả gia đình đều tin rằng, chỉ cần họ chịu đựng thêm một chút, khi Tô Minh Ngọc chấp nhận sự thật, tiền bạc sẽ ào ào chảy về túi họ. Thịch thịch thịch. Tiếng đập cửa bất ngờ vang lên, cắt ngang dòng suy nghĩ của cả nhà. Mã Thắng Lộc lập tức xỏ dép chạy ra cửa, miệng hỏi lớn, ai đấy? Cảnh sát khu vực. Giọng nói trầm thấp vang lên từ ngoài cửa. Nghe vậy, Mã Thắng Lộc ngẩn người, tim đập nhanh. Qua mắt mèo trên cửa, hắn ta thấy rõ vài viên cảnh sát đang đứng đợi. Tim hắn ta bắt đầu đập thình thịch, đến rồi, cuối cùng cũng đến. Làm gì có việc kiếm tiền nào dễ dàng, từ khi quyết định dựa vào danh tiếng của Tô Minh Ngọc để kiếm trác, hắn ta đã lường trước nguy cơ này. Nhưng dù vậy, đối diện với nó vẫn khiến hắn ta bất an. Nuốt một ngụm nước bọt, tay run run mở cửa. Mấy viên cảnh sát bước vào, quan sát một lượt căn phòng nhỏ chật chội, nơi cả nhà họ Lưu đang chen chúc. Trong phòng khách, bà Lưu vẫn đang hân hoan đếm tiền, không mảy may để ý đến sự xuất hiện của họ. Thưa các anh cảnh sát, chúng tôi đều là công dân lương thiện, không làm gì sai cả. Mã Thắng Lộc vội vàng lên tiếng, giọng điệu lộ rõ vẻ bất an. Cả nhà họ Lưu cũng lộ vẻ căng thẳng, từng người đứng dậy, không ai dám lớn tiếng. Viên cảnh sát dẫn đầu quan sát một lượt, rồi nghiêm giọng, chúng tôi đang kiểm tra định kỳ xem có trường hợp cư trú bất hợp pháp nào hay không. Đề nghị các anh chị xuất trình giấy tờ cư trú và giấy tờ tùy thân. Ở một thành phố lớn như Thiên Hải, việc kiểm soát người ngoại tỉnh cư trú là điều hết sức nghiêm ngặt. Bất kỳ ai ở lại lâu dài hay làm việc tại đây đều cần xin giấy phép cư trú từ công an khu vực và hoàn tất các thủ tục đăng ký. Nghe vậy, cả nhà họ Lưu liền sững sờ. Giấy cư trú là gì? Họ nào biết đến những thứ đó. Từ khi đến Thiên Hải hơn nửa tháng nay, họ chỉ ngủ lang thang trong công viên, nói gì đến giấy tờ cư trú. Hiểu rõ tình cảnh, Mã Thắng Lộc cố gắng giải thích, thưa các anh, họ đều là họ hàng của tôi, chỉ lên đây ở tạm ít ngày rồi về. Ở tạm cũng không được, để đảm bảo an ninh trật tự, họ cần phải hoàn tất giấy tờ cư trú. Ngày mai anh đưa họ đến đơn vị làm việc để xin giấy xác nhận, sau đó đến đồn công an trình báo. Rõ chưa? Mã Thắng Lộc và cả nhà họ Lưu đều thầm kêu khổ trong lòng. Giấy xác nhận làm việc ư? Họ không có việc làm, lấy đâu ra đơn vị để xin xác nhận? Tiễn các viên cảnh sát ra về, bà Lưu lập tức lo lắng hỏi, giấy cư trú là gì? Chúng ta không có thứ đó, làm sao bây giờ? Mã Thắng Lộc cắn môi, vò đầu bứt tóc đầy bực bội. Cái giấy cư trú này, thật ra có cũng như không, bình thường chẳng ai kiểm tra làm gì. Nhưng lần này họ đột nhiên đến kiểm tra, chắc chắn là Tô Minh Ngọc bày trò. À, con bé đó sao có thể làm như vậy chứ? Bà Lưu lập tức đập tay xuống đùi, bắt đầu khóc lóc. Không sao, ai bảo cô ta có quyền lực lớn chứ? Nhưng chuyện này cũng hay, chúng ta lại có thêm lý do để làm lớn mọi chuyện. Nói xong, Mã Thắng Lộc liền hớn hở chạy vào phòng, bắt đầu gõ bàn phím để soạn bài. Tập đoàn Thịnh Thế và Tô Minh Ngọc không chỉ từ chối gặp mẹ ruột mà còn sử dụng quyền lực để ép buộc gia đình phải rời khỏi Thiên Hải. Thật không ngờ một nữ doanh nhân nổi tiếng lại có thể hành xử như vậy. Sau khi viết xong, hắn ta lập tức đăng bài lên các tài khoản mạng xã hội của mình. Nghĩ đến lượng người đọc tăng chóng mặt và số tiền kiếm được từ bài viết, hắn ta cảm thấy vô cùng phấn khích. Cả nhà họ Lưu vội vàng tụ tập lại trong phòng, sốt ruột hỏi, chúng ta có bị đuổi về thật không? Nghe vậy, Mã Thắng Lộc trầm ngâm một lúc rồi thở dài, chuyện này không dễ đâu. Nếu chính quyền đã vào cuộc, khả năng cao các người sẽ bị đuổi về. Quy định thì rõ ràng, chẳng có lỗi nào để bắt bẻ được. Vậy phải làm sao bây giờ? Chúng ta còn chưa kiếm đủ tiền mà. Chị dâu Thứ lo lắng lên tiếng. Cô nói bậy bạ gì thế? Bà Lưu trừng mắt nhìn con dâu, quát lớn. Tôi đến đây không phải vì tiền, tôi chỉ muốn nhận lại đứa con gái ruột của mình thôi. Còn chuyện nó kiếm được bao nhiêu tiền, chẳng lẽ không thể trợ cấp cho gia đình mình một chút sao? Những lời của bà Lưu khiến cả phòng rơi vào im lặng. Trong lòng ai cũng hiểu rõ, mục đích thực sự của chuyến đi này không chỉ đơn thuần là nhận con, nhưng chẳng ai dám nói ra. Trong khi đó, Mã Thắng Lộc lại lặng lẽ cười khẩy. Hắn ta thừa hiểu trò chơi này còn kéo dài và sẽ tận dụng nó đến giọt lợi ích cuối cùng. Mã Thắng Lộc bật cười ha hả, trong lòng khinh thường gia đình họ Lưu, nhưng ngoài mặt vẫn giữ nụ cười niềm nở. Theo tôi thấy, cứ dây dưa với Tô Minh Ngọc thế này cũng không phải cách lâu dài. Phải dùng đến một biện pháp mạnh hơn mới được. Cậu có cách gì hay không? Bà Lưu hỏi,
đôi mắt ánh lên vẻ gian xảo. Lên truyền hình, Mã Thắng Lộc đập đùi, nói chắc nịch. Chỉ cần chúng ta lên được đài truyền hình, sức ảnh hưởng sẽ lớn hơn rất nhiều. Đến lúc đó, xem thử Tô Minh Ngọc còn mặt mũi nào mà đối diện với dư luận. Lên truyền hình, chúng ta cũng được lên truyền hình sao? Tôi muốn đi, tôi muốn đi, Lưu Nhị Nha phấn khích reo lên. Cô bé luôn mơ ước được nổi tiếng, nếu được lên truyền hình, bạn học Lưu Mỹ Lệ và Trần Lâm Lâm chắc chắn sẽ ghen tị đến phát khóc. Mã Thắng Lộc nở nụ cười đắc ý, thật ra đã có mấy đài truyền hình liên hệ với tôi rồi. Ban đầu tôi còn do dự vì mức giá họ đưa ra hơi thấp, nhưng giờ chúng ta cần quảng bá cho câu chuyện này, đi thử một chuyến cũng tốt. Những đài truyền hình liên hệ với Mã Thắng Lộc đều là các đài địa phương nhỏ. Vì câu chuyện liên quan đến Tô Minh Ngọc và tập đoàn Thịnh Thế, các đài lớn đều e dè, không dám đưa tin vì sợ mất lòng tập đoàn lớn, vốn là nguồn tài trợ quan trọng. Chỉ có một vài đài gan lớn và không có liên quan đến tập đoàn Thịnh Thế mới dám đánh cược để thử vận may. Sau một hồi bị Mã Thắng Lộc mớm lời và thuyết phục, gia đình họ Lưu đồng ý. Họ thậm chí còn bàn bạc kỹ lưỡng về việc chia tiền thế nào sau khi nổi tiếng. Cuối cùng, tất cả đều vui vẻ thu xếp hành lý để chuẩn bị lên đường. Trương Dịch chỉ dùng một vài thủ thuật nhỏ đã đẩy gia đình họ Lưu ra khỏi Thiên Hải. Hắn hiểu rõ, họ vẫn chưa chịu từ bỏ ý định bám lấy Tô Minh Ngọc, nhưng ít nhất hiện tại, sóng gió tại Thiên Hải đã phần nào lắng xuống. Hơn nữa, nhờ sự hỗ trợ từ tập đoàn Tencent, áp lực dư luận tại Thiên Hải cũng giảm đi đáng kể. Dẫu vậy, Tô Minh Ngọc vẫn là cái tên quá nổi tiếng, khiến nhiệt độ trên các bảng tìm kiếm vẫn không ngừng tăng cao. Trong khoảng thời gian này, Trương Dịch đã dành riêng một văn phòng lớn trong biệt thự cho Tô Minh Ngọc để cô có thể làm việc tại nhà. Không bị bên ngoài làm phiền, cô nhanh chóng tập trung trở lại với công việc, thậm chí còn làm việc chăm chỉ hơn bao giờ hết. Cô thường chỉ ngủ khoảng 5 tiếng mỗi ngày, dành hầu hết thời gian còn lại trong văn phòng. Thái độ này khiến Đồng Tiểu Đại và ba ba không khỏi lo lắng. Anh Trương Dịch, em cảm thấy chị Minh Ngọc đang chịu áp lực rất lớn, ba ba nói nhỏ. Có lẽ do chuyện gia đình vẫn chưa được giải quyết ổn thỏa, nên chị ấy mới lao vào công việc để quên đi, Đồng Tiểu Đại thở dài. Trương Dịch im lặng một lát, ánh mắt đầy trăn trở. Ai gặp phải chuyện này cũng sẽ cảm thấy đau đầu thôi. Rốt cuộc, gia đình họ Lưu giống như đám ký sinh bám lấy cô ấy, muốn dứt ra cũng không được. Chuyện này vốn rất dễ giải quyết, với quyền lực của mình, Trương Dịch hoàn toàn có thể khiến họ im lặng ngay lập tức. Nhưng hắn hiểu rõ Tô Minh Ngọc vẫn còn vương vấn tình cảm gia đình, dù chỉ là một chút. Nếu dùng biện pháp mạnh, hắn lo cô sẽ đau lòng. Nhưng nếu thỏa hiệp bằng cách đưa tiền, cô sẽ cảm thấy nhục nhã. Là họ nợ em, không phải em nợ họ. Hắn nhớ lời cô từng nói với sự cay đắng. Chính vì vậy, không gian hành động của Trương Dịch bị thu hẹp đáng kể. Nếu là người khác, hắn đã sớm dùng biện pháp mạnh, tìm một vài người để dằn mặt gia đình họ Lưu. Nhưng với Tô Minh Ngọc, hắn không thể làm thế. Khi đang suy nghĩ về cách giải quyết vấn đề một cách khéo léo và êm đẹp, Trương Dịch nhận được một cuộc gọi từ Bắc Kinh. Nghe nội dung từ đầu dây bên kia, ánh mắt hắn chợt sáng lên, nụ cười nhếch nhẹ trên môi. Hắn vừa tìm ra một cách hoàn hảo để giải quyết mọi chuyện. Cuộc gọi từ Bắc Kinh đến từ đài truyền hình quốc gia lớn nhất, CATV, cụ thể là kênh CATV3. Người gọi là Hồ Thu Minh, tổng giám kênh này. Trương Dịch từng có mối quan hệ hợp tác với họ trước đây khi còn ở Bắc Kinh, và cả hai bên đều giữ thái độ tương đối thân thiện. Lần này, sự việc gia đình của Tô Minh Ngọc bị thổi bùng trên mạng, thu hút không ít sự chú ý. Đương nhiên, đài truyền hình quốc gia cũng không thể làm ngơ. Tổng giám đốc Trương, sự việc lần này gây ảnh hưởng khá lớn. Chúng tôi nhận được chỉ thị cần phỏng vấn để làm rõ tình hình, đồng thời có thể đưa ra một số điều chỉnh. Hồ Thu Minh nói qua điện thoại, giọng điềm tĩnh nhưng đầy hàm ý. Điều chỉnh, ý anh là đài truyền hình sẽ đứng ra giải quyết sao? Trương Dịch cười nhạt, hỏi ngược lại. Hắn chẳng tin chút nào vào lời giải thích này. Làm tin tức, động cơ lớn nhất của họ vẫn là khai thác các câu chuyện giật gân, thổi phồng vấn đề để thu hút sự chú ý của dư luận. Nếu sự việc không liên quan đến tập đoàn Thịnh Thế hay Tô Minh Ngọc, chắc chắn họ đã bỏ qua. Rốt cuộc, đây chỉ là mâu thuẫn gia đình đơn thuần. CATV lại quan tâm đến chuyện nhà của những người bình thường kể từ khi nào? Hồ Thu Minh cố gắng giải thích, Tổng Giám đốc Trương, đây thực sự là ý định tốt của chúng tôi. Anh cũng thấy đấy, hiện giờ vụ việc đã gây nhiều rắc rối cho tập đoàn của anh và cả Tô Tiểu Thư. Nếu thông qua đài truyền hình để làm rõ, danh dự của cô ấy sẽ được khôi phục nhanh chóng. Trương Dịch đảo mắt, tự nhủ, anh nghĩ tôi sẽ tin vào lòng tốt từ anh sao? Dù vậy, lời của Hồ Thu Minh cũng khiến hắn suy nghĩ. Đúng là nếu Tô Minh Ngọc muốn giải quyết triệt để vấn đề này mà không chơi bài cứng rắn hay dùng tiền, thì cuối cùng vẫn cần một cuộc đối mặt trực tiếp. Tuy nhiên, làm sao để nhà họ Lưu tự nguyện từ bỏ mới là bài toán lớn nhất. Dù sao đi nữa, thông qua một nền tảng truyền thông uy tín như CATV chắc chắn sẽ có sức thuyết phục hơn nhiều so với những đài tin tức nhỏ lẻ khác. Để tôi suy nghĩ,
tôi sẽ trả lời anh sau. Trương Dịch bình thản đáp. Tốt, cảm ơn Tổng Giám đốc Trương, tôi sẽ chờ hồi âm từ anh. Hồ Thu Minh không quên hỏi thêm, không biết lần này chúng tôi có thể may mắn phỏng vấn anh một lần không? Hả? Lần trước ở Bắc Kinh anh đã phỏng vấn tôi rồi mà. Lần trước là về quá trình anh phát minh máy in chip Hải Âu. Lần này chúng tôi muốn phỏng vấn về tầm nhìn tương lai của anh, nhân vật đi đầu trong lĩnh vực công nghệ hoa hạ. Trương Dịch nhếch môi, bình thản đáp, việc đó để sau đi, tôi không giỏi khoác lác lắm. Nói xong, hắn cúp máy. Nhìn vào điện thoại, hắn khẽ chạm tay lên cằm, trầm tư. Chuyện này nếu có thể giải quyết sớm, tốt nhất nên làm ngay, càng kéo dài, càng khó chịu. Với suy nghĩ đó, Trương Dịch tản bộ đến văn phòng tạm thời của Tô Minh Ngọc. Cửa văn phòng khép hờ, vì ngay sát cạnh là phòng đọc của Trương Dịch, nên Tô Minh Ngọc thường không đóng cửa để tiện sang trao đổi khi cần. Trương Dịch nhẹ nhàng đẩy cửa bước vào, thấy Tô Minh Ngọc đang ngồi trước bàn làm việc, chăm chú viết lách. Dù ở đâu, cô gái đam mê công việc này cũng không thể ngừng làm việc. Hắn đứng dựa vào khung cửa, cười nhẹ, nếu không thì, hay là cho em nghỉ phép một thời gian đi. Trương Dịch tự mình trầm ngâm, lẩm bẩm. Làm việc như thế mãi, sức khỏe sẽ có ngày chịu không nổi. Ngày hôm đó, tập đoàn Thịnh Thế bất ngờ tuyên bố một thông báo quan trọng. Lần đầu tiên, Tổng Giám đốc Trương Dịch lấy danh nghĩa tập đoàn phát đi một thông cáo chính thức. Sau khi thảo luận, tập đoàn quyết định tạm thời đình chỉ chức vụ của Phó Tổng Giám đốc kiêm Giám đốc Hành chính Tô Minh Ngọc. Cô sẽ bước vào kỳ nghỉ không thời hạn. Chi tiết về các thay đổi chức vụ tiếp theo sẽ được thông báo sau. Thông tin này ngay lập tức khiến cả cộng đồng mạng dậy sóng. Tô Minh Ngọc, cái tên đã quá quen thuộc với toàn quốc. Với những lần xuất hiện liên tiếp ở Bắc Kinh, cô đã trở thành nữ thần trong mắt không ít người, là hình mẫu mà nhiều phụ nữ ngưỡng mộ. Vì vậy, việc cô bị tạm dừng chức vụ không khỏi gây nên những tranh cãi lớn. Hàng loạt bình luận tràn ngập dưới bài đăng của tập đoàn. Tô Minh Ngọc làm việc tận tâm, hết lòng vì tập đoàn, sao các người có thể làm như vậy được? Hy vọng đây chỉ là quyết định tạm thời, mong cô ấy sớm quay lại làm việc. Tập đoàn lớn như Thịnh Thế mà lại không dung nổi một người phụ nữ giỏi sao? Trương Dịch, có phải anh sợ cô ấy cướp mất vị trí của mình không? Giữa hàng loạt bình luận phẫn nộ, không ít người liên hệ chuyện này với lùm xùm gần đây của nhà họ Lưu và bắt đầu suy đoán. Rõ ràng là do nhà họ Lưu gây áp lực. Thịnh Thế phải tạm đình chỉ chức vụ của Tô Minh Ngọc để bảo vệ danh tiếng của mình. Đúng vậy, khi dư luận tấn công, tập đoàn chỉ còn cách chọn giải pháp an toàn. Hơn 20 năm trước không nuôi con, giờ thấy cô ấy thành công thì quay lại nhận thân, đúng là không biết xấu hổ. Ngay cả nội bộ Thịnh Thế cũng có nhiều ý kiến trái chiều. Vì chuyện này mà tạm dừng chức vụ của Tổng Giám đốc Tô sao? Có vẻ như Tổng Giám đốc Trương cảm thấy bị đe dọa rồi. Gần vua như gần cọp, đúng là làm việc cạnh Tổng Giám đốc Trương không dễ dàng. Tuy nhiên, đối với tầng lớp quản lý cấp cao, chuyện này chẳng có gì đáng ngạc nhiên. Quan hệ giữa Trương Dịch và Tô Minh Ngọc vốn không phải bí mật trong giới này. Dù thông báo đình chỉ chức vụ được công khai, họ hiểu rằng đó chỉ là hình thức. Nội bộ tập đoàn không nhận được bất kỳ văn bản chỉ đạo chính thức nào từ Trương Dịch. Mọi hoạt động vẫn diễn ra bình thường, chỉ có Tô Minh Ngọc là người biết tin sau cùng. Khi vừa ký duyệt xong một văn kiện, cô gọi bí thư Điền Tuệ đến để bàn giao nhiệm vụ mới. Nhưng Điền Tuệ ngập ngừng, mãi mới nói ra được thông báo mà Trương Dịch đã phát đi. Tô Minh Ngọc tò mò mở tài liệu ra xem, và ngay lập tức, cô giận đến mức bật dậy khỏi ghế. Cô bước thẳng sang phòng đọc của Trương Dịch, không thèm gõ cửa mà đẩy mạnh vào, chất vấn, Trương Dịch, anh đang làm trò gì vậy? Vì lý do gì mà đột nhiên đình chỉ chức vụ của em? Trương Dịch đang thoải mái ngồi xem phim truyền hình thì nghe thấy tiếng bước chân gấp gáp kèm theo giọng điệu bực bội của Tô Minh Ngọc. Cô xuất hiện với dáng vẻ chỉn chu trong bộ âu phục màu lam, bên trong là chiếc áo sơ mi trắng viền ren, tôn lên vóc dáng thanh mảnh nhưng đầy đặn. Mái tóc gọn gàng, ánh mắt long lanh nhưng đầy vẻ ấm ức, đôi môi khẽ mím lại vì giận dỗi, tạo nên sức hút không thể cưỡng lại. Trương Dịch khẽ cười, đứng lên và nhanh chóng kéo Tô Minh Ngọc vào vòng tay của mình. Tô Minh Ngọc giãy giụa vài giây rồi im lặng, đôi mắt tràn đầy vẻ tủi thân. Cô lên tiếng, giọng nói pha chút nghẹn ngào, có phải ngay cả anh cũng nghĩ rằng em đang làm ảnh hưởng đến hình ảnh của công ty không? Vẻ mặt cô như sắp khóc đến nơi, khiến người đối diện không khỏi động lòng. Trương Dịch vội vỗ nhẹ vào eo cô, an ủi. Bảo bối, em đang nói gì thế? Trong mắt anh, hình ảnh của em còn rực rỡ hơn cả ánh trăng trên trời, làm sao có thể ảnh hưởng đến công ty được? Lời nói ngọt ngào pha chút ái muội của Trương Dịch khiến Tô Minh Ngọc đỏ mặt. Dù vậy, cô vẫn nở nụ cười dịu dàng, đôi mắt ánh lên tia trách móc, thế thì tại sao anh lại đưa ra thông báo đình chỉ công việc của em? Trương Dịch nhẹ nhàng nắm tay cô, kéo cô ngồi xuống ghế sofa, rồi đặt cô lên đùi mình. Tô Minh Ngọc ngồi nghiêm chỉnh, dáng người cân đối, khỏe khoắn. Cô là mẫu người phụ nữ biết cách quản lý bản thân hoàn hảo, từ công việc đến ngoại hình.
Đường cong cơ thể cô vừa đủ quyến rũ, kết hợp với khuôn mặt thanh tú, tất cả đều là kết quả của việc chăm chỉ tập luyện mỗi ngày, bất chấp lịch trình dày đặc. Trương Dịch khẽ vuốt nhẹ mái tóc mềm mượt của cô, giọng nói dịu dàng. Anh muốn em tạm dừng công việc một thời gian để nghỉ ngơi. Dạo gần đây em làm việc quá vất vả, ngày ngủ chưa đến 5 tiếng, anh thấy đau lòng lắm. Tô Minh Ngọc khẽ động lòng, nhưng vẫn lắc đầu kiên quyết. Trương Dịch, tất cả những việc em làm đều là tự nguyện. Em muốn đảm bảo mọi thứ ở công ty đều vận hành trơn tru, dù có mệt nhọc cũng đáng. Trương Dịch không giấu được vẻ đau lòng, ánh mắt sâu thẳm như đang trách móc, nhưng anh không muốn thấy em như thế. Em là người lãnh đạo, nhưng lại làm việc đến mức kiệt sức, điều đó không chỉ khiến anh xót xa mà còn khiến mọi người trong công ty lo lắng. Anh dịu dàng chạm vào gò má mềm mại của cô, ánh mắt đầy yêu thương. Nếu cứ tiếp tục như vậy, anh lo em sẽ gặp vấn đề sức khỏe nghiêm trọng. Đừng quên, chúng ta luôn đặt sức khỏe của nhân viên lên hàng đầu, đâu thể để em, người lãnh đạo, trở thành tấm gương xấu được. Nghe những lời trách móc pha chút lo lắng của Trương Dịch, Tô Minh Ngọc bật cười, nhẹ nhàng tựa đầu vào vai hắn, anh đang dọa em đấy hả? Trương Dịch nghiêm túc đáp, không, anh chỉ đang phòng ngừa trước khi có chuyện xảy ra thôi. Rồi hắn nắm lấy tay cô, ánh mắt kiên định. Hiện tại tập đoàn đã phát triển ổn định, tài chính của anh và em đủ để sống thoải mái cả đời. Anh không muốn thấy em phải kiệt sức vì công việc nữa. Anh cần em khỏe mạnh và vui vẻ, để còn ở bên anh lâu dài. Tô Minh Ngọc khẽ mỉm cười, nhưng vẫn cố giữ lập trường. Nhưng em nghĩ mình có thể tiếp tục. Chưa để cô nói hết câu, Trương Dịch ngắt lời, giọng nói đầy bá đạo. Anh không cần biết em nghĩ gì, điều anh cần là em nghỉ ngơi và dành thời gian ở bên anh. Câu nói vừa dứt, khóe môi hắn nhếch lên nụ cười đầy tà ý. Không đợi Tô Minh Ngọc phản ứng, hắn nhẹ nhàng đẩy cô nằm xuống ghế sofa, khiến không khí giữa hai người thêm phần ngọt ngào và ấm áp. Tô Minh Ngọc cuối cùng cũng chịu nghỉ ngơi, đúng như kế hoạch của Trương Dịch. Hắn luôn cảm thấy có phần áy náy khi để cô làm việc với cường độ cao suốt thời gian dài. Vì thế, hắn quyết định mạnh tay để cô tạm dừng công việc, giao phó các nhiệm vụ lớn nhỏ cho đội ngũ quản lý cấp cao trong công ty. Chỉ những sự vụ quan trọng mới được báo cáo trực tiếp lên Trương Dịch, còn lại đều được xử lý độc lập bởi các bộ phận liên quan. Ban đầu, Tô Minh Ngọc lo lắng rằng công ty sẽ gặp khó khăn khi thiếu vắng cô. Nhưng thực tế chứng minh rằng, mặc dù lúc đầu có chút bối rối, hệ thống tổ chức của tập đoàn đã vận hành ổn định trở lại. Các công ty lớn, với cấu trúc tổ chức chặt chẽ và chuyên nghiệp, luôn có đủ nhân lực để xử lý các vấn đề phát sinh. Điều này giúp Trương Dịch tự tin rằng Tô Minh Ngọc không cần phải gánh vác mọi việc như trước nữa. Tuy nhiên, hắn cũng không phủ nhận rằng cô vẫn là một phần quan trọng của tập đoàn. Nếu không có cô, công ty khó mà đạt được sự phát triển vượt bậc như hiện tại. Cô chính là người giúp hắn giám sát và điều hành hiệu quả, đảm bảo các quản lý cấp cao không lạm quyền. Trong khi đó, dư luận trên mạng cũng bắt đầu thay đổi. Tin tức Tô Minh Ngọc bị tạm dừng chức vụ đã làm dấy lên những cuộc tranh luận sôi nổi. Phần lớn cư dân mạng cho rằng nhà họ Lưu đã gây áp lực khiến cô phải chịu thiệt thòi. Các ý kiến đều nghiêng về phía Tô Minh Ngọc, chỉ trích nhà họ Lưu vì hành động đục khoét một hình mẫu phụ nữ hiện đại đáng ngưỡng mộ. Nhà họ Lưu và Mã Thắng Lộc bắt đầu cảm thấy áp lực. Ban đầu, họ chỉ muốn gây áp lực để kiếm tiền, nhưng mọi chuyện đã vượt ngoài tầm kiểm soát. Những lời chỉ trích nặng nề từ cư dân mạng, thậm chí cả những lời đe dọa, khiến họ không thể chịu đựng thêm. Một ngày nọ, nhà họ Lưu lại tìm đến Mã Thắng Lộc để bàn bạc. Cậu Mã, tình hình này không ổn chút nào, sao tôi thấy trên mạng toàn là người mắng chúng tôi. Nghe vậy, Mã Thắng Lộc bật cười, xoa dịu họ. Ông anh, đừng bận tâm mấy lời đó, hiện nay, chỉ cần nổi tiếng, bất kể là bị mắng hay được khen đều có thể kiếm ra tiền, cứ hot là có tiền thôi. Hắn ta tiếp tục giải thích. Các vị nghĩ mà xem, thời gian qua đi khắp nơi nhận phỏng vấn, các vị đã kiếm được kha khá rồi đúng không? Nghe vậy, anh cả họ Lưu gật đầu đồng tình. Phải, số tiền kiếm được trong mấy ngày này còn nhiều hơn cả 3 năm làm việc trong nhà máy. Nhưng mà chúng tôi không thể cứ ở mãi đây được. Hắn ta ngập ngừng, giọng đầy lo lắng. Con gái tôi sắp đến ngày khai giảng rồi, còn chuyện này nữa, sáng sớm hôm qua, khi tôi mở cửa, phát hiện có người để một cái hộp đầy dao lam ngay trước nhà. Tôi sợ lắm, cứ thế này thì ai mà chịu nổi. Mã Thắng Lộc nghe xong, ánh mắt lóe lên một tia tính toán. Mã Thắng Lộc chẳng thèm bận tâm nhà họ Lưu lo lắng ra sao, vẫn dùng những lý do cũ để an ủi họ, khẳng định rằng mọi việc sẽ ổn và cuối cùng vẫn kiếm được một món hời. Nhưng sao tôi nghe nói em gái tôi bị công ty sa thải rồi? Vẻ mặt anh cả lo lắng hỏi. Không phải sa thải đâu, chỉ là tạm dừng chức vụ thôi. Tạm dừng chức vụ cũng là chuyện lớn, ở nhà máy của chúng tôi, đây đã là hình phạt nặng rồi. Lỡ như mất việc thật, chúng ta biết tìm ai đòi tiền. Mã Thắng Lộc nghe vậy cũng chau mày. Đúng là trước đó hắn ta đã ký thỏa thuận với nhà họ Lưu, nếu Tô Minh Ngọc chịu chi tiền, hắn sẽ được hưởng 10%.
Chỉ cần Tô Minh Ngọc nhả ra 100 tỷ, hắn ta cũng dễ dàng bỏ túi 10 tỷ. Yên tâm đi, cô ấy có rất nhiều tiền. Dù hiện tại không làm việc nữa, ngân hàng vẫn có mấy ngàn ký vàng gửi trong két sắt cơ mà. Nghe vậy, anh cả mới yên tâm phần nào, thở phào. Thế thì được, tôi cũng đang cần tiền xây nhà mới, còn thiếu mấy chục triệu. Nếu không có nó, làm sao tôi gom được nhiều tiền như thế? Nhắc đến chuyện này, anh cả liền ngồi thẳng lưng, cảm thấy bản thân và gia đình đã đổi đời. Giờ đây, nhà họ Lưu đã nổi danh khắp huyện. Chỉ cần nhắc đến, ai cũng biết đây là gia đình của một nữ tổng giám đốc giàu có. Chuyện mua nhà, xây cửa, chỉ cần nói tên Tô Minh Ngọc là mọi chuyện trôi chảy. Đúng lúc ấy, anh hai chạy sộc vào nhà với vẻ mặt hớn hở. Anh cả, anh ra đây một chút. Nhìn thấy Mã Thắng Lộc, anh hai ra hiệu ngay lập tức, kéo anh cả ra chỗ riêng. Có chuyện gì thế? Anh hai mừng rỡ thì thầm. Nói cho anh nghe tin tốt này, anh còn nhớ Chu Hắc Tử ở huyện ta không? Chu Hắc Tử? Anh cả lập tức nhíu mày. Biết chứ, nhắc đến hắn ta làm gì? Chu Hắc Tử vốn là tay giang hồ khét tiếng trong vùng, mở sòng bạc, cho vay nặng lãi và có tiếng là nguy hiểm. Chỉ nghe đồn thôi cũng đủ khiến người khác rợn tóc gáy. Anh hai bí hiểm nói. Chu Hắc Tử nghe chuyện gia đình mình có cô Tô Minh Ngọc làm tổng giám đốc, đã chủ động liên hệ. Hắn ta nói muốn hợp tác làm ăn với nhà mình. Thật sao? Anh cả gần như không tin vào tai mình. Chu Hắc Tử là ông trùm trong vùng, mỗi năm kiếm vài trăm triệu là chuyện dễ như bỡn. Giờ đây, hắn ta lại muốn bắt tay với nhà họ Lưu, điều này chẳng khác gì miếng bánh từ trên trời rơi xuống. Hắn ta nói thế nào? Muốn nhà mình làm gì? Anh hai cười đắc ý. Hắn ta nói không cần nhà mình bỏ tiền, chỉ cần danh nghĩa thôi. Nhưng hắn ta muốn mình đứng ra đại diện nhập hàng to bao và đặc sản về huyện làm đại lý, mình được chia 20% lợi nhuận. Anh cả bật cười khinh khỉnh. Chuyện này thì có gì khó, với thân phận của em gái mình, đây chẳng phải là việc nhỏ sao. Cứ nói với hắn ta, chuyện này cứ để nhà mình lo. Được rồi, em sẽ báo lại với hắn ta ngay. Anh hai phấn khởi gật đầu, nhanh chóng đi xử lý công việc. Rất nhiều người lén lút đến tặng quà cho nhà họ Lưu, hy vọng khi họ có cơ hội nói chuyện với Tô Minh Ngọc sẽ nhắc đến mình một tiếng, giúp mình được thuận lợi hơn. Nhà họ Lưu cũng không chút khách sao, ai mang quà đến đều nhận hết. Bà Lưu vỗ ngực chắc nịch, đảm bảo, các người cứ yên tâm, có việc gì cứ nói, để đó tôi bảo con gái tôi làm cho. Chẳng lẽ tôi làm mẹ mà không quyết định được chuyện của con gái mình sao? Vì thế, nhà họ Lưu bận rộn tiếp khách, nhận quà và trả lời phỏng vấn liên tục mỗi ngày. Mã Thắng Lộc cũng không rảnh rỗi, ngoài việc biên tập tin tức, hắn còn tranh thủ nhận thêm quảng cáo, kiếm được không ít. Một ngày nọ, Mã Thắng Lộc đang ngồi vắt chân lên ghế, vừa ngậm tăm vừa đọc tin tức trên mạng thì điện thoại nhận được một tin nhắn. Hắn ta cứ nghĩ là một lời mời hợp tác quảng cáo như mọi khi bèn tiện tay mở ra. Nhưng khi nhìn thấy logo quen thuộc của CATV, hắn ta lập tức há hốc mồm. Chào anh, chúng tôi đến từ đài truyền hình Trung ương. Chúng tôi mong muốn thực hiện một cuộc phỏng vấn gia đình bà Lưu, xin hỏi có tiện không? Mã Thắng Lộc sững người vài giây, sau đó vội vàng click vào hồ sơ đối phương. Khi thấy logo chính thức và biểu tượng được xác thực từ phía chính phủ, hắn ta mới tin đây không phải trò đùa. Là thật, không phải lừa đảo. Hắn ta suýt chút nữa nhảy bật khỏi ghế, cả người phấn khích đến mức mồ hôi chảy ròng ròng. Hắn ta chỉ muốn hét lên thật to ra ngoài cửa sổ, là tôi, Mã Thắng Lộc, người vừa được CATV liên hệ. Hắn ta run rẩy nhắn tin trả lời. Chào anh, không vấn đề gì, xin hỏi khi nào chúng tôi có thể thực hiện phỏng vấn. Không cần nói đến tiền thù lao, chỉ riêng việc được phỏng vấn bởi đài truyền hình lớn nhất quốc gia đã là một sự kiện chấn động đời hắn ta. Cảm ơn anh, chúng tôi đã tổ chức một tổ làm chương trình, sẽ đến Thiên Hải thực hiện phỏng vấn trong vài ngày tới, chúng tôi sẽ liên hệ lại. Được, tôi chờ tin của anh, đây là số điện thoại của tôi, 154xxxxxxxx. Cảm ơn anh, chúng tôi sẽ liên lạc lại. Kết thúc cuộc trò chuyện, Mã Thắng Lộc ngồi thở dốc như vừa trải qua một trận chiến lớn. Hắn ta cảm thấy như vừa chạm vào vận may hiếm có trong đời. Là cơ hội đổi đời rồi. Hắn ta không kìm nổi sự phấn khích, vội vã chạy đến tìm nhà họ Lưu để thông báo tin tức. Phát tài rồi, chúng ta sắp lên đài truyền hình Trung ương. Mã Thắng Lộc vừa chạy vừa hô to, nói cho cả nhà họ Lưu biết tin tức này. Cả nhà họ Lưu đang ngồi trong phòng khách bỗng chốc hóa đá. Gì cơ? Anh nói cái đài truyền hình mà ngày nào cũng phát bản tin thời sự ấy hả? Bà Lưu thậm chí làm rơi cả miếng bánh đang ăn xuống đất. Đúng thế, họ bảo sẽ đến Thiên Hải để phỏng vấn chúng ta. Nghĩ xem, sau khi xuất hiện trên đài truyền hình Trung ương, cả nước sẽ biết đến nhà mình. Sau này còn phải lo không kiếm được tiền sao? Mã Thắng Lộc vui đến mức dậm chân tại chỗ, không giấu nổi sự phấn khích. Ai ra, thật tuyệt quá.
Cả nhà họ Lưu hò reo vui sướng, trên mặt mỗi người đều là nụ cười rạng rỡ. Vậy là nhà mình sắp nổi tiếng thật sao? Sau này có phải chúng ta cũng có thể phát sóng trực tiếp kiếm tiền không? Đương nhiên là được, đến lúc đó, cả nhà mình đều trở thành người nổi tiếng rồi. Tại Thiên Hải, cuối cùng đoàn phóng viên từ kênh truyền hình CATV3 cũng đến nơi. Ngay khi tới nơi, họ lập tức tìm gặp Trương Dịch để trao đổi về kế hoạch phỏng vấn. Trương Dịch tiếp đoàn ngay tại khu trang viên của mình. Dù từng công tác tại Bắc Kinh và ghé qua nhiều địa danh nổi tiếng khắp cả nước, các phóng viên của CATV vẫn phải trầm trồ kinh ngạc trước sự xa hoa, hoành tráng của trang viên Hemingway. Khu trang viên quá rộng lớn, nguy nga và tráng lệ đến mức khó tưởng tượng. Sau khi nhận lại trang viên, Trương Dịch đã đầu tư không ít lần tu sửa. Khu vườn rộng lớn, trước đây vốn chủ yếu là bãi cỏ xanh mướt, giờ được điểm tô thêm bởi các công trình như nhà nhạc, sân vận động và các khu giải trí. Những khu vườn được bài trí tinh xảo, xen kẽ là những đài phun nước nhỏ và tác phẩm điêu khắc nghệ thuật. Biệt thự chính của trang viên trông chẳng khác gì một tòa cung điện nguy nga. Khắp nơi trong khuôn viên, các cô gái trẻ trong trang phục hầu gái đáng yêu lặng lẽ đi lại, khiến cảnh vật thêm phần lộng lẫy, huyền ảo. Đây thực sự là thiên đường chốn nhân gian. Giang Hàn, người dẫn chương trình kỳ cựu của CATV, không giấu nổi sự ngưỡng mộ. Là người từng tiếp xúc với nhiều không gian sang trọng, nhưng cảnh sắc nơi đây khiến hắn ta không khỏi nghĩ đến những khung cảnh chỉ xuất hiện trong các bộ anime hoặc truyện tranh viễn tưởng. Dưới sự dẫn dắt của Nặc Nặc, đoàn phóng viên tiếp tục tiến đến khu hồ phía sau trang viên. Giữa hồ nước lặng, Trương Dịch đang ngồi trong một đình nhỏ. Bên cạnh anh là hai cô hầu gái, một người cẩn thận pha trà và dọn trái cây, người còn lại thì thay mồi và chăm sóc cần câu của hắn. Trương Dịch thong thả ngồi câu cá, thần thái điềm tĩnh như thần tiến. Đoàn phóng viên CATV đứng khựng lại, không ai nói nên lời trước khung cảnh trước mắt. Các vị, ông chủ của tôi đang chờ phía trước, xin mời mọi người theo tôi. Nặc Nặc mỉm cười nhẹ nhàng, giọng nói mềm mại nhưng đầy lịch sự. Giang Hàn siết chặt tay, ánh mắt không giấu nổi sự ghen tị. Hầu gái, ông chủ, tất cả đều là những hình ảnh hắn ta chỉ nghĩ sẽ xuất hiện trong những câu chuyện hư cấu. Các phóng viên CATV dần lấy lại tinh thần, cố gắng kiềm chế cảm xúc để bước đến gần người đàn ông quyền lực bậc nhất trong giới khoa học và thương mại. Chào ông Trương Dịch, chúng tôi đến từ đài truyền hình Trung ương. Lần này, chúng tôi muốn phỏng vấn về sự việc liên quan đến cô Tô Minh Ngọc. Thực ra, lý do chọn phỏng vấn Trương Dịch thay vì trực tiếp tìm đến Tô Minh Ngọc là vì họ biết rõ rằng mọi chuyện đều phải được Trương Dịch thông qua. Tô Minh Ngọc hiện tại không hề lên tiếng trước truyền thông và Trương Dịch chính là người nắm quyền quyết định cuối cùng. Nào, mọi người ngồi đi. Trương Dịch nhấc tay khẽ ra hiệu, khoai lang đỏ, rót trà. Cô hầu gái trong bộ đồ đỏ tao nhã gật đầu, nhẹ nhàng rót trà mời từng người. Động tác của cô uyển chuyển, để lộ cổ tay trắng nõn làm mọi người thêm kinh ngạc. Lần phỏng vấn này, các anh dự định tiến hành ra sao? Trương Dịch hỏi, giọng điềm đạm, ánh mắt vẫn dõi theo phao câu cá trên mặt hồ. Giang Hàn và đồng nghiệp Ninh Nguyệt nhìn nhau, sau đó cẩn trọng trả lời. Lần này sự việc đã tạo ra làn sóng dư luận lớn, cả trong nước và quốc tế đều rất chú ý. Chúng tôi nghĩ rằng để giải quyết ổn thỏa, một cuộc đối thoại trực tiếp là điều cần thiết. Rất nhiều hiểu lầm giữa hai bên có lẽ đều xuất phát từ việc thiếu đi sự giao tiếp. Theo như thông tin chúng tôi biết, trước đây cô Tô Minh Ngọc từ chối gặp gia đình. Có lẽ vì thế, phía gia đình đã chọn cách làm mọi chuyện ầm ĩ hơn để thu hút sự chú ý. Nghe vậy, Trương Dịch khẽ nhếch môi, ánh mắt thoáng nét lạnh lùng. Ý cậu là muốn để Tô Minh Ngọc lên sân khấu và đấu khẩu với đám người đó sao? Ha ha. Trương Dịch bật cười, nhưng nụ cười ấy không hề khiến không khí dễ chịu hơn. Sau đó, hắn lặng lẽ nhìn thẳng vào phóng viên, ánh mắt sắc bén. Cậu biết không, Tô Minh Ngọc là phó tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế, đại diện cho tôi và tập đoàn. Nếu cô ấy phải lên sân khấu tranh cãi với một gia đình vô lý như vậy, đó chẳng phải là hạ thấp danh dự của cả tập đoàn hay sao? Giang Hàn vội vàng phân trần. Xin ông yên tâm, chúng tôi là kênh truyền hình Trung ương, chắc chắn sẽ không tạo ra xung đột không đáng có. Mục đích của chúng tôi chỉ là điều hòa, giúp hai bên đạt được sự hòa giải. Điều hòa? Trương Dịch nhếch môi, vậy hãy nói xem, các anh định điều hòa bằng cách nào? Giang Hàn nghiêm túc đáp. Chúng tôi sẽ cố gắng để cô Tô Minh Ngọc thể hiện sự đồng cảm với mẹ ruột và gia đình, đồng thời hỗ trợ họ một phần về kinh tế. Về phía gia đình, hy vọng họ không tiếp tục đẩy sự việc đi xa hơn. Trương Dịch im lặng, ánh mắt như đang suy tính điều gì. Tuy rằng xét về tuổi tác, hai người không chênh lệch nhau nhiều nhưng về địa vị, họ khác biệt như trời với đất. Người đàn ông này không chỉ là một doanh nhân bình thường, mà là một biểu tượng truyền kỳ được thanh niên toàn cầu ngưỡng mộ. Nói dối trước mặt hắn chẳng khác gì tự đào mồ chôn mình. Cách làm này nếu đã không được thông qua, thì các anh đến đây cũng chẳng có ý nghĩa gì, vì tôi đã phủ quyết đề nghị đó. Trương Dịch nhàn nhạt nói, giọng điệu ung dung nhưng đầy uy quyền. Thực tế,
Đề xuất đó là ý của hắn, nhưng Tô Minh Ngọc đã thẳng thừng từ chối. Tuy nhiên, để tránh gây thêm rắc rối cho cô trước mặt hai phóng viên từ đài truyền hình, Trương Dịch chọn cách nhận hết trách nhiệm về mình. Vì sao chứ? Một khoản bồi thường kinh tế chẳng phải là vấn đề lớn gì. Ninh Nguyệt khó hiểu, nhẹ nhàng đặt câu hỏi. Đối với các tập đoàn lớn như của ông, vấn đề nào có thể dùng tiền giải quyết đều không đáng ngại, đúng không? Trương Dịch khẽ mỉm cười, nét mặt thoáng vẻ tự tin. Đúng vậy, những vấn đề có thể dùng tiền để giải quyết đều không đáng kể. Nhưng đôi khi, không phải chỉ cần giải quyết vấn đề, mà còn phải giữ lại danh dự. Để tôi nói thẳng, Tô Minh Ngọc chính là đứa con mà gia đình họ từng nhẫn tâm bỏ rơi. Chuyện này không cần che giấu, cũng không có gì để giải thích thêm. Hơn 20 năm trước, nhà họ Lưu đã bán cô ấy để lấy tiền. Bây giờ, khi cô ấy thành đạt, họ lại tìm đến để nhận thân. Các anh thấy vậy có công bằng không? Giang Hàn và Ninh Nguyệt im lặng, trong lòng cũng tràn đầy cảm thán. Chuyện này thực ra rất phổ biến trong xã hội. Thậm chí họ còn nhớ đến một vụ việc tương tự từng xảy ra ở Bắc Kinh vài năm trước. Một vận động viên giành được giải thưởng quốc tế lớn, bỗng dưng cha mẹ ruột, những người từng bỏ rơi cô ở trại trẻ mồ côi lại tìm đến đòi nhận con. Nói trắng ra, tất cả chỉ vì tiền. Nếu thực sự muốn nhận con, sao không làm từ sớm? Tôi muốn nghe xem ông Trương Dịch có ý kiến gì. Giang Hàn chân thành nhìn Trương Dịch, mong được nghe cách xử lý của người đàn ông mà hắn ta vô cùng ngưỡng mộ. Ninh Nguyệt bên cạnh liếc mắt, khẽ chạm vào tay đồng nghiệp, ra hiệu đừng hỏi những chuyện tế nhị. Nhưng Giang Hàn vẫn kiên quyết. Trong lòng hắn ta, Trương Dịch là một biểu tượng của trí tuệ. Hắn ta tin rằng Trương Dịch chắc chắn sẽ đưa ra một giải pháp hợp lý để giải quyết vấn đề này. Ồ, cậu muốn nghe ý kiến của tôi sao? Đúng vậy, tôi nghĩ ông là người thông minh, nhất định sẽ có cách hay để hóa giải mâu thuẫn này. Giang Hàn nói, ánh mắt tràn đầy kỳ vọng. Dù sao mục tiêu của chúng ta cũng giống nhau, đều muốn giải quyết tranh chấp này. Trương Dịch bật cười sảng khoái, sau đó khẽ vẫy tay. Cậu thật ngây thơ, nói chuyện kiểu này với tôi không cần phải khách sáo. Đúng là tôi muốn giải quyết vấn đề này, nhưng đối với các anh, kết quả chưa chắc đã là điều quan trọng nhất. Cái các anh cần là tỷ suất người xem có tăng hay không thôi. Ánh mắt Trương Dịch trở nên sắc lạnh, nụ cười trên môi đầy ý tứ, khiến Giang Hàn nhất thời cứng họng. Trong phút chốc, nét mặt chân thành tha thiết của Giang Hàn bỗng trở nên bối rối, lúng túng thấy rõ. Hắn ta muốn phản bác, nhưng những lời phản bác dường như mắc kẹt trong cổ họng. Thực ra, đúng là nếu không phải để tạo ra một làn sóng dư luận, thực hiện một buổi phỏng vấn có tầm ảnh hưởng lớn, thì làm sao đài truyền hình trung ương lại lặn lội đường xa từ Bắc Kinh đến tận Thiên Hải để xử lý một vụ mâu thuẫn gia đình tầm thường. Nghĩ vậy, hắn ta quyết định không nói thêm lời thừa thãi. Được rồi, cứ làm theo kế hoạch của các anh. Nếu các anh nói muốn tìm kiếm công bằng, tôi sẽ giúp các anh một phiên bản công bằng như ý. Đến lúc đó, chỉ cần các anh tuân thủ quy trình điều giải thông thường là được, tôi sẽ không can thiệp. Trương Dịch thản nhiên nói, ánh mắt vẫn chăm chú nhìn mặt hồ phẳng lặng. Hôm nay, hồ nước hơi xáo động, từng đợt gợn sóng nhẹ nhàng lan ra. Trong hồ chỉ có cá tự nhiên, không phải loại nuôi dưỡng. Vì vậy, tỷ lệ câu được cá không cao, nhưng Trương Dịch lại rất thích cảm giác này. Hắn cho rằng như vậy mới thực sự là thú vui của việc câu cá. Giang Hàn và Ninh Nguyệt sửng sốt, rồi ánh mắt nhanh chóng lộ rõ sự vui mừng. Lần này, trước khi đi làm chương trình, tổng giám đốc của họ đã dặn rằng phải được Trương Dịch gật đầu thì mới có thể tiến hành, nếu không, chương trình sẽ phải hủy bỏ. Cả hai đã chuẩn bị kỹ lưỡng, viết bản nháp hàng nghìn chữ chỉ để thuyết phục hắn. Không ngờ, Trương Dịch ban đầu làm Giang Hàn á khẩu, nhưng sau đó lại bất ngờ đồng ý. Vậy Tô tiểu thư có thể tham gia chương trình của chúng tôi không? Có thể, Trương Dịch khẽ gật đầu. Tô Minh Ngọc luôn nghe lời hắn, bởi cô tin tưởng hắn tuyệt đối. Giang Hàn thở phào nhẹ nhõm, cảm thấy áp lực trong lòng giảm đi đáng kể. Cảm ơn anh rất nhiều, chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để làm tốt chương trình này. Được, vậy các anh đi chuẩn bị đi. Hiểu ý, Giang Hàn và Ninh Nguyệt không tiếp tục nán lại, lập tức cáo từ. Sau khi họ rời đi, Lưu Tử Hào bước đến đỉnh câu cá, đứng sau lưng Trương Dịch, khẽ nói, thưa anh, những việc anh giao tôi đã hoàn thành xong. Trương Dịch gật đầu, tốt, làm tốt lắm. Thưa anh, như vậy là đủ rồi sao? Lưu Tử Hào băn khoăn, ánh mắt nhìn bóng lưng Trương Dịch đầy thắc mắc. Vậy còn gì chưa đủ nữa, cậu thấy tôi làm sai điều gì sao? Trương Dịch khẽ mỉm cười, quay lại nhìn Lưu Tử Hào với ánh mắt hài hước. Lưu Tử Hào vội vàng xua tay, không, tôi không dám có ý đó. Chỉ là, tôi thấy anh chưa bao giờ là người dễ dàng nhân nhượng đến thế. Lưu Tử Hào nhớ lại sự việc vài ngày trước, khi một số người cản đường ở Cẩm Tú Gia Viên. Trương Dịch chỉ nói một câu, nhưng đã khiến họ chịu những hậu quả nặng nề không tưởng. Các tài khoản mạng xã hội lớn của họ bị khóa chỉ sau một đêm. Đặc biệt là những người bị Trương Dịch điểm danh,
Như Tiểu Lệ hay gã mập đeo dây chuyền vàng, khi trở về liền phải đối mặt với hàng loạt vụ kiện tụng. Lưu Tử Hào đã làm theo lời Trương Dịch, thuê luật sư và hỗ trợ những nạn nhân từng bị nhóm người này bôi nhọ danh dự, nhưng không biết cách phản kháng. Loại người lợi dụng sự chú ý từ dư luận để nổi tiếng, bất chấp mọi thủ đoạn, thường làm không ít chuyện thiếu đạo đức, thậm chí vi phạm pháp luật. Trong số đó, Tiểu Lệ khiến Lưu Tử Hào phát hiện một sự thật đáng kinh ngạc, cô ta thực chất là chủ một chuỗi thẩm mỹ viện nhỏ, sở hữu nhiều chi nhánh làm đẹp khắp nơi. Người nhà họ Lưu chỉ cần nghe đến chuyện này, lập tức tỏ thái độ biết ngay mà. Anh cả trong nhà đập mạnh tay lên ngực, tự tin nói: "Chuyện này cậu cứ yên tâm, tôi còn tưởng là việc lớn lao gì, hóa ra chỉ cần quỳ xuống thôi hả? Nói thật với cậu, cái trò này tôi quen lắm rồi. Trước đây ở huyện chúng tôi chơi bạc bị người ta ép trả nợ, quỳ lạy cả trăm cái mà không xi nhê gì." Bà Lưu cũng hào hứng phụ họa: "Chỉ cần con bé chịu nhận tôi làm mẹ, giúp nhà tôi có điều kiện sống tốt hơn thì đừng nói là quỳ. Bảo tôi gọi con bé là mẹ, tôi cũng làm." Cô cháu gái Lưu Nhị Nha nghe vậy chỉ nhếch mép cười khẩy, tỏ rõ vẻ khinh thường hành vi của người lớn trong nhà. Với cái kiểu mấy người như thế, đến lúc đó còn phải dựa vào tôi hiểu đạo lý, phân tích tình cảm mà thuyết phục cô nhỏ của tôi, cô bé nói đầy tự tin. Hừ, đợi đến khi cô ấy nhìn thấy một đứa cháu gái thông minh lanh lợi như tôi, chưa biết chừng cô ấy sẽ mềm lòng. Anh hai nhà họ Lưu cũng chen vào. Có tiền rồi thì gọi cô ta là tổ cô cũng được. Nhà mình toàn mấy gã chọc đầu, sợ gì bị túm tóc. Nếu cần, cứ bái lạy như tượng thần là xong. Còn nếu cô ta không chịu cho tiền thì chúng ta cứ ở lì đó không đi. Anh ba thì cười thản nhiên. Dù sao tôi cũng đến đây rồi, lần này thế nào cô ta cũng phải giúp tôi kiếm một cô vợ. 2 ngày nay đi loanh quanh, tôi thấy mấy cô gái trong thành phố này xinh đẹp tươi tắn, thật khiến người ta mê mẩn. Hí hí, đến lúc đó chọn đại một cô về là tôi mãn nguyện rồi. Hai người con dâu của nhà họ Lưu thì nhao nhao bàn tán, góp thêm một đống lời lẽ chẳng ra đâu vào đâu. Tóm lại, cả gia đình này hoàn toàn chẳng biết thế nào là đạo lý. Nhưng chiêu trò khóc lóc, la lối, làm loạn thì lại là sở trường của họ. Đảm bảo rằng đến lúc đó, họ sẽ khiến Tô Minh Ngọc không còn cách nào xoay sở. Mã Thắng Lộc đứng ngoài quan sát, nhìn gia đình này lố bịch như thế mà lại hài lòng gật đầu. Tốt, tốt lắm, tú tài gặp lính, có lý cũng khó mà nói được, chúng ta cứ dùng đúng chiêu này mà chơi. Chỉ cần gây náo loạn đủ lớn, để cả nước biết chuyện thì cho dù cô ấy có kiên định đến đâu cũng phải lo nghĩ đến danh tiếng của mình mà chịu bỏ tiền ra thôi. Mã Thắng Lộc hiểu rõ, đối với khán giả, điều quan trọng nhất không phải là sự thật mà là drama. Vấn đề gia đình, đạo lý, vốn dĩ chẳng có sự thật gì để tranh luận. Mỗi người đều nghĩ mình đúng, chẳng ai chịu thua ai. Vì vậy phải làm lớn chuyện, ép Tô Minh Ngọc vì sợ mất danh tiếng mà buộc phải thỏa hiệp. Ở một diễn biến khác, Đài truyền hình Trung ương ngay sau khi rời khỏi trang viên Hemingway đã bắt đầu chuẩn bị cho một chương trình talk show. Ban đầu, họ dự định mời tất cả các nhân vật liên quan đến Bắc Kinh, quay chương trình trong trường quay phát sóng trực tiếp. Tuy nhiên, Trương Dịch, người quản lý mọi việc cho Tô Minh Ngọc, nói rằng cô không muốn đi xa. Thay vào đó, cô chỉ đồng ý phỏng vấn tại Thiên Hải. Họ tất nhiên phải chiều theo yêu cầu của Trương Dịch. Vì vậy, Đài truyền hình Trung ương đã thương lượng với Đài truyền hình thành phố Thiên Hải để mượn trường quay của họ. Việc này cũng giúp giảm bớt nghi ngờ về khả năng mượn diễn viên đóng giả khách mời trong chương trình. Tất cả các khách mời được mời đến đều là người địa phương Thiên Hải, hoàn toàn không thể bị xem là sắp đặt. Trên mạng, vụ việc đã gây náo loạn đến mức cả thế giới đều biết chuyện. Tuy nhiên, tại trang viên Hemingway, mỗi ngày Trương Dịch đều dành thời gian bên Tô Minh Ngọc, không để cô làm việc, chỉ tập trung làm cô vui. Ban đầu, Tô Minh Ngọc không quen với việc nhàn rỗi, cảm thấy mình không có gì để làm. Nhưng dần dần, khi cô buông bỏ mọi áp lực và tận hưởng niềm vui sống, bất ngờ nhận ra rằng trước đây mình đã bỏ lỡ biết bao điều tuyệt vời trong cuộc đời. Trong trang viên Hemingway, nơi cô đang ở có phong cảnh đẹp như tranh vẽ, cùng với các công trình được xây dựng mô phỏng những danh thắng nổi tiếng trên thế giới. Từ sân thể thao đỉnh cao đến các khu giải trí sang trọng, mọi thứ đều khiến người ta mê mẩn. Trước đây, môn thể thao duy nhất mà cô từng chơi chỉ là golf, mà cũng chỉ vì yêu cầu của các buổi đàm phán kinh doanh. Lần này, có thời gian nghỉ ngơi hiếm hoi, Trương Dịch dẫn cô đi ngắm cảnh, vui chơi mỗi ngày. Khi thì cả hai ngồi máy bay đến quảng trường Prague ở Anh, cho chim bồ câu ăn. Chiều đến lại ra biển Baltic ngắm mặt trời lặn. Trong thời gian này, mấy cô gái trong nhà họ Trương cũng đều bỏ việc để ở nhà, cùng cô chơi đùa, thư giãn. Mọi người đều hiểu rõ một điều, trong số những người phụ nữ bên cạnh Trương Dịch, Tô Minh Ngọc là một sự tồn tại đặc biệt. Tô Minh Ngọc không chỉ sở hữu nhan sắc nổi bật mà còn là một người phụ nữ thông minh xuất chúng. Cách cô xử lý công việc trong công ty luôn khéo léo và đầy hiệu quả, khiến người ta phải ngưỡng mộ. Đối với Trương Dịch, cô không chỉ là người yêu mà còn là một tri kỷ thực sự. Điều này khiến không ít phụ nữ xung quanh vừa ghen tị vừa ao ước,
Bởi đa phần những người phụ nữ chỉ có sắc đẹp mà thiếu đi trí tuệ thường cảm thấy mình khó sánh bằng cô. Chính vì vậy, họ luôn tìm cách đến gần, cố gắng xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với Tô Minh Ngọc. Mục đích sâu xa của họ không gì khác ngoài việc muốn đảm bảo một vị trí không tồi trong hậu cung của Trương Dịch trong tương lai. Tô Minh Ngọc hiểu rất rõ những suy nghĩ này. Lòng cô như gương sáng, mọi mưu tính của họ cô đều nhìn thấu. Nhưng cô không vạch trần, chỉ mỉm cười nhã nhặn, đối xử tử tế như một người chị lớn. Cô đã giữ vị trí lãnh đạo tập đoàn nhiều năm, không khác nào một nữ vương đầy quyền lực trong giới thương trường. Nếu đặt cô vào những màn tranh đấu khốc liệt của những câu chuyện trốn hoàng cung, cô chắc chắn cũng sẽ là một nhân vật xuất sắc. Dù vậy, cô không đặt tâm tư của mình vào những trò đấu đá nhỏ nhặt này. Ngày hôm ấy, cuối cùng cũng đến. Trương Dịch đề xuất một phương án khá táo bạo, tổ chức buổi gặp mặt với hình thức phát sóng trực tiếp, và không chỉ vậy, buổi phát sóng còn được phát rộng rãi trên mạng xã hội. Trương Dịch muốn mọi chuyện được giải quyết trong một lần duy nhất. Càng nhiều người chứng kiến, hắn càng yên tâm rằng Tô Minh Ngọc sẽ không phải đối mặt với những phiền phức không đáng có sau này. Giang Hàn và Ninh Nguyệt, hai cộng sự thân cận của Trương Dịch ủng hộ hoàn toàn. Họ hiểu rõ rằng, dù phát sóng trực tiếp có thể dẫn đến những tình huống không mong muốn, nhưng mức độ chú ý và lan tỏa thông tin mà nó mang lại sẽ là một lợi thế lớn. Ngày 15 tháng 9, đích thân Trương Dịch đưa Tô Minh Ngọc đến đài truyền hình thành phố Thiên Hải. Nhờ danh tiếng của Tô Minh Ngọc cùng tập đoàn Thịnh Thế mà cô lãnh đạo, nơi đây trở thành tâm điểm chú ý. Hầu hết các hãng truyền thông lớn trong nước đều tụ tập tại đây, thậm chí còn có cả một số đơn vị truyền thông quốc tế nổi tiếng đến đưa tin. Phải thừa nhận, tình huống này giống như một màn kịch đầy kịch tính. Một chương trình talk show về đời tư như thế này thường rất khó tránh khỏi việc gây ra những ồn ào không đáng có. Tuy nhiên, vì nhân vật chính là Tô Minh Ngọc, người phụ nữ đã quá nổi bật cả về sắc đẹp lẫn tài năng. Buổi phát sóng này nhanh chóng trở thành một sự kiện nóng bỏng, thu hút sự chú ý từ mọi tầng lớp khán giả. Trước khi xuống xe, Trương Dịch nắm lấy đôi bàn tay mềm mại của Tô Minh Ngọc, ánh mắt đầy dịu dàng và ấm áp, giống như mặt trời xua tan giá lạnh trong lòng cô. Hắn cười khích lệ. Anh đã sắp xếp mọi thứ ổn thỏa, em không cần lo lắng điều gì cả, cứ làm theo những gì em cảm thấy thoải mái nhất. Còn các vấn đề thủ tục, anh sẽ xử lý hết. Tô Minh Ngọc nhìn người bạn trai của mình, ánh mắt tràn đầy cảm kích. Nụ cười của hắn khiến cô cảm thấy an tâm hơn bao giờ hết. Đôi môi khẽ cong, cô mỉm cười rạng rỡ như một đóa hoa bách hợp vừa nở, trong sáng và mê hoặc lòng người. Cô nhẹ nhàng gật đầu, sau đó lại lắc đầu. Trương Dịch, cảm ơn anh vì tất cả những gì anh đã làm cho em. Thật ra, trong khoảng thời gian này, em đã có nhiều thời gian để suy nghĩ. Lý do em không muốn gặp họ trước đây, thực chất là vì em đang trốn tránh chính mình. Em sợ phải đối mặt với nỗi đau bị mẹ ruột bỏ rơi, và em không muốn nhìn lại quá khứ thất bại của mình. Nhưng giờ đây, em đã hiểu rõ, em không có lỗi gì cả. Và em cũng không cần dùng sự ưu việt của gia đình ruột thịt để chứng minh giá trị bản thân. Tô Minh Ngọc cười tươi, ánh mắt lấp lánh niềm tin và sự mạnh mẽ. Anh yên tâm, dù có chuyện gì xảy ra, em cũng sẽ bình tĩnh đối mặt. Trương Dịch nhìn cô, lòng tràn đầy yên tâm và tự hào. Hắn gật đầu mỉm cười. Được rồi, vậy chúng ta cùng đi thôi. Khi hai người bước xuống xe trước cổng đài truyền hình thành phố, đội ngũ vệ sĩ lên đến 50 người lập tức bao quanh, đảm bảo an toàn tuyệt đối. Các phóng viên bên ngoài chen lấn, xô đẩy nhưng vẫn không có cơ hội tiếp cận, thậm chí muốn chụp một tấm hình rõ nét cũng là điều khó khăn. Trương Dịch quay sang nói với trợ lý thân cận Lưu Tử Hào. An ninh hôm nay giao hết cho cậu, chú ý tình hình sân khấu, nếu người nhà họ Lưu có ý định gây náo loạn, cậu phải ngăn chặn kịp thời, cẩn thận họ sẽ manh động. Lưu Tử Hào gật đầu chắc nịch. Anh cứ yên tâm, tôi sẽ đứng dưới sân khấu và theo dõi sát sao. Nếu ai dám làm loạn, tôi sẽ cho họ biết thế nào là lễ độ. Lời nói đầy chắc nịch nhưng lại có chút khoa trương của Lưu Tử Hào khiến Trương Dịch bật cười. Được rồi, tôi biết sức cậu mạnh như hổ, nhưng đừng làm quá, lỡ đập chết hổ thật thì rắc rối lắm. Lưu Tử Hào cười ha hả, đáp. Anh đúng là khéo đùa, nhưng để hạ gục một con hổ thì tôi chắc vẫn cần thêm một khẩu súng trường 98K nữa. Lưu Tử Hào gãi đầu, nói giọng cực kỳ hài hước. Hắn ta và Trương Dịch có mối quan hệ rất tốt. Trên danh nghĩa, Trương Dịch là ông chủ còn Lưu Tử Hào là vệ sĩ. Nhưng trên thực tế, hai người thân thiết như anh em. Bởi tính cách Lưu Tử Hào phóng khoáng, dễ gần. Hơn nữa, từ khi Trương Dịch vào ở khu biệt thự Hemingway, hai người thường xuyên rủ nhau đi chơi ở các quán bar, hộp đêm. Đàn ông mà, cách nhanh nhất để gắn kết chính là những lần cùng nhau đập phá. Cùng nhau đi học, cùng nhau vào sinh ra tử, hoặc đơn giản là cùng nhau lui tới những nơi ăn chơi. Tình cảm giữa hai người nhờ thế mà tự nhiên trở nên gắn bó. Lúc này, Trương Dịch dẫn Tô Minh Ngọc cùng một nhóm vệ sĩ đi vào sảnh lớn của đài truyền hình. Vừa thấy họ đến, các lãnh đạo cấp cao của đài đã tất bật chạy ra đón. Tổng giám đốc Trương, Tổng giám đốc Tô, hai người đến rồi, mời vào trong.
Giám đốc đài truyền hình tươi cười niềm nở, giọng nói lộ rõ sự phấn khởi. Ở Thiên Hải, tập đoàn Thịnh Thế chính là nguồn thu quan trọng, được xem như thần tài của cả khu vực. Ai muốn làm ăn phát đạt đều phải xem sắc mặt của tập đoàn này, đài truyền hình cũng không phải ngoại lệ. Những năm gần đây, phần lớn các chương trình của đài đều do tập đoàn Thịnh Thế tài trợ. Vậy nên, đối với họ, chẳng ai dám tỏ ra thiếu lễ độ. Trương Dịch hỏi, người nhà họ Lưu đến chưa? Giám đốc đài lập tức cười nịnh nọt, trả lời, ngài cứ yên tâm, chúng tôi đã sắp xếp họ ở một phòng biên riêng, nơi đó khá hẻo lánh. Ngoài ra, cũng bố trí người canh chừng, không để họ tự ý đi lại. Phía đài truyền hình làm việc rất cẩn thận, họ biết lần này xảy ra mâu thuẫn bất ngờ, chắc chắn Tô Minh Ngọc không muốn gặp người nhà họ Lưu ngay từ đầu. Dù sao, hai bên đã hoàn toàn khác biệt về tầng lớp xã hội, muốn nói chuyện hòa hợp cũng khó. Vì vậy, tốt nhất là hạn chế mọi sự tiếp xúc trước khi chương trình phát sóng. Làm tốt lắm. Trương Dịch gật đầu hài lòng. Cả nhóm bước vào phòng nghỉ sang trọng đã được chuẩn bị trước. Hôm nay, Tô Minh Ngọc diện đồ theo phong cách khá trang nhã. Dù vẫn giữ nét cao quý và thanh lịch thường ngày, nhưng trang phục của cô không hề tạo cảm giác phô trương, xa hoa. Đây là cách cô chuẩn bị để phù hợp với hiệu ứng của chương trình truyền hình trực tiếp. Phần đông khán giả bình thường đều có tâm lý ghen ghét với những người giàu có. Nếu hôm nay Tô Minh Ngọc ăn mặc quá lộng lẫy, dù cô nói hay làm bất kỳ điều gì, cũng dễ khiến khán giả cảm thấy khó chịu hoặc phản cảm. Trong khi đó, tại hậu trường sảnh lớn, hai MC Giang Hàn và Ninh Nguyệt đến từ đài truyền hình Trung ương đã chuẩn bị kỹ càng cho chương trình từ nhiều ngày qua. Lúc này, cả hai đang chăm chú xem lại bản thảo kịch bản. Dù rất háo hức, họ không tránh khỏi cảm giác hồi hộp. Đến lúc phát sóng phải làm thật tốt đấy, tuyệt đối không để xảy ra bất cứ sự cố nào trên sóng trực tiếp. Giang Hàn dặn dò Ninh Nguyệt. Ninh Nguyệt trợn mắt. Tôi biết rồi, nhưng nếu buổi phỏng vấn diễn ra suôn sẻ, cả hai chúng ta chắc chắn sẽ nổi tiếng. Khuôn mặt nhỏ nhắn của cô ta ánh lên vẻ phấn khích. Được chủ trì một chương trình có sự góp mặt của Tô Minh Ngọc là điều mà bất kỳ MC nào cũng ao ước. Ai mà không biết, hiện tại Tô Minh Ngọc nổi tiếng khắp toàn cầu. Ở trong nước, cô còn được các tổ chức nữ quyền xem như hình mẫu đại diện cho phụ nữ thời đại mới. Thậm chí, nếu không phải vì cái bóng quá lớn của Trương Dịch, người đứng sau lưng cô, Tô Minh Ngọc đã sớm được ca ngợi như một huyền thoại. Còn trên mạng xã hội, dư luận đều cực kỳ quan tâm đến chương trình lần này. Buổi phát sóng trực tiếp dự kiến bắt đầu vào lúc 3 giờ chiều. Dù hôm nay là ngày làm việc, không ít nhân viên văn phòng đã xin nghỉ chỉ để được theo dõi chương trình. Thậm chí, những ai không được duyệt đơn xin nghỉ còn lén dùng điện thoại để xem tại chỗ, ngay dưới bàn làm việc. Đây có thể được xem là sự kiện lớn của năm. Thú vị hơn, những ông chủ không cho nhân viên nghỉ cũng chẳng nghiêm khắc truy quét gì cả, vì chính họ cũng đang ngồi trong văn phòng xem trực tiếp. Đúng 3 giờ chiều, cả hai bên được mời lên sân khấu. Trong lòng người nhà họ Lưu vô cùng phấn khích. Đây là lần đầu tiên họ đặt chân đến một đài truyền hình lớn như vậy. Chỉ nghĩ đến việc sắp được lên sóng trước hàng triệu khán giả cả nước, họ đã không giấu được sự tự hào. Phía sau, Mã Thắng Lộc, ông bầu của họ vẫn liên tục nhắc nhở. Đừng quên, lát nữa không cần nói lý lẽ với cô ta. Chỉ cần bám vào chuyện huyết thống và khóc lóc kể khổ thôi. Yên tâm đi, cậu Mã, chúng tôi hiểu rõ rồi. Người nhà họ Lưu răm rắp đáp. Họ bước lên sân khấu, được Ninh Nguyệt hướng dẫn ngồi xuống chiếc ghế sofa dài. Không lâu sau, họ nhìn thấy một người phụ nữ đẹp lộng lẫy, khí chất ngút trời bước ra từ cánh gà. Sự xuất hiện của cô khiến cả khán phòng bừng sáng. Tô Minh Ngọc, nữ vương thương trường nổi tiếng nhất Hoa Hạ, người phụ nữ hoàn hảo mà bao người ngưỡng mộ. Ngay khi cô xuất hiện, cả hội trường chìm trong tiếng xôn xao kinh ngạc. Những vị khách mời hôm nay không chỉ là khán giả được chọn ngẫu nhiên từ các ngành nghề khác nhau mà còn bao gồm không ít nhân vật tầm cỡ. Được tận mắt nhìn thấy Tô Minh Ngọc ở khoảng cách gần như thế, không ít người đã không giấu nổi sự phấn khích trong lòng. Bỗng nhiên, một tiếng nức nở vang lên phá tan bầu không khí. Con của mẹ ơi, bà Lưu, người phụ nữ được gọi là Lưu lão thái thái, bật khóc rồi lao thẳng về phía Tô Minh Ngọc, định ôm lấy cô. Hai MC vội vàng chạy tới ngăn lại. Bác gái, xin bà bình tĩnh lại một chút được không? Chương trình vẫn chưa bắt đầu mà. Nghe vậy, bà Lưu khựng lại, gật gù. À, được rồi, tôi chờ thêm một lát. Tô Minh Ngọc ngồi trên chiếc ghế sofa đối diện, chứng kiến cảnh này, khóe miệng khẽ nhếch lên, nở một nụ cười đầy khinh miệt. Gia đình, đây mà gọi là gia đình sao? Những con người cách đây hơn 20 năm đã nhẫn tâm bỏ rơi cô đây sao? Khi nhìn thấy bà Lưu, Tô Minh Ngọc gần như không nhận ra người phụ nữ này. Hơn 20 năm trôi qua, thời gian đã thay đổi mọi thứ, cảnh còn như người đã khác. Điều duy nhất cô có thể nhớ về người đàn bà này chính là cái khoảnh khắc bà bán cô cho mẹ mình. Khi đó, đôi mắt bà ánh lên niềm vui sướng, còn miệng thì không ngừng đếm những đồng tiền vừa nhận được. Sau một hồi chuẩn bị,
Chương trình phát sóng trực tiếp chính thức bắt đầu. Khán giả ngồi chật kín cả hội trường và trên mạng xã hội, lượng người xem tăng vọt. Chỉ trong vòng nửa giờ trước khi phát sóng, đã có hơn 10 triệu người trực tiếp theo dõi, cùng với đó là những dòng bình luận dồn dập như thác lũ. Trên mạng, cuộc tranh cãi chia làm hai phe rõ rệt. Một số người đứng về phía nhà họ Lưu, cho rằng dù thế nào thì bà Lưu vẫn là mẹ ruột của Tô Minh Ngọc, anh chị em nhà họ Lưu cũng là máu mủ ruột già của cô. Dù gì đi nữa, đó vẫn là mẹ ruột và anh chị em của cô ấy. Trên đời không có bậc cha mẹ nào không yêu thương con cái, cô ấy nên tha thứ cho họ. Rời xa gia đình nhiều năm như thế, chắc chắn trong lòng cô ấy cũng rất nhớ quê hương. Hãy cho họ một cơ hội, cũng là cho chính mình một cơ hội. Cũng có người cố gắng thông cảm cho hoàn cảnh của gia đình Lưu năm xưa, cho rằng việc họ phải để cô đi là bất đắc dĩ. Hơn 20 năm trước, nền kinh tế đất nước vẫn còn khó khăn, nhất là ở các vùng nông thôn. Chuyện những gia đình nghèo phải gửi con đi để mưu sinh cũng rất phổ biến. Hãy thông cảm cho tình cảnh khó khăn của gia đình lúc đó. Tôi tin rằng bà Lưu cũng không muốn xa con mình đâu. Giờ đây điều kiện đã khá hơn, cả gia đình đoàn tụ, sống hòa thuận bên nhau chẳng phải rất tốt sao? Đúng vậy, cô ấy giàu như thế, chút tiền ấy đối với cô không đáng là bao. Nuôi mẹ và cả gia đình mình cũng là việc nên làm. Trong mắt một số khán giả, vấn đề chỉ nằm ở tiền bạc. Dù biết rõ mục đích nhà họ Lưu tìm đến Tô Minh Ngọc là vì tiền nhưng họ vẫn không cho rằng điều đó sai trái. Bởi lẽ trong suy nghĩ của họ, đã là người trong một nhà thì phải giúp đỡ nhau. Nhà cô ấy giàu thế, chỉ cần một chút tiền lẻ cũng đủ để nhà họ Lưu sống sung túc cả đời, sao không phát tâm làm việc thiện đi. Tuy nhiên, không phải ai cũng ủng hộ nhà họ Lưu. Một bộ phận lớn khán giả, nhất là những người trẻ tuổi thuộc thế hệ 9X, 10X, lại kiên quyết đứng về phía Tô Minh Ngọc, cho rằng cô hoàn toàn không cần phải chấp nhận gia đình này, càng không có nghĩa vụ cho họ tiền. Hơn 20 năm qua chẳng ai quan tâm đến cô ấy, bây giờ cô ấy có thành công đến đâu thì cũng không liên quan gì đến họ, dựa vào đâu mà phải nuôi họ. Lúc trước sinh ra không nuôi dưỡng, bây giờ thấy người ta thành công thì quay lại vòi vĩnh, thế mà cũng gọi là gia đình à? Cha mẹ kiểu gì mà chỉ biết bán con rồi giờ quay lại đòi hưởng thụ, thật không biết xấu hổ. Tô Minh Ngọc không cần phải nhượng bộ đâu, kiên định với lập trường của mình, chúng tôi luôn ủng hộ cô. Đừng để bị đạo đức trói buộc. Trước khi chương trình chính thức bắt đầu, trên mạng xã hội, cuộc tranh luận đã trở nên cực kỳ gay gắt. Những khán giả lớn tuổi thì khăng khăng rằng Tô Minh Ngọc nên nhận lại mẹ và anh chị em ruột của mình. Dù chỉ để đền đáp công sinh thành, cô cũng nên chu cấp kinh tế cho họ. Ngược lại, người trẻ tuổi lại cho rằng Tô Minh Ngọc chẳng có bất kỳ nghĩa vụ nào với nhà họ Lưu. Không những thế, việc cô không oán trách họ đã là quá rộng lượng rồi. Việc nhận lại hay không hoàn toàn phụ thuộc vào quyết định của cô, không ai có quyền ép buộc. Cuộc đối đầu giữa hai luồng quan điểm đang lên đến đỉnh điểm. Chương trình chưa bắt đầu, nhưng dư luận đã dậy sóng. Trên sân khấu, Tô Minh Ngọc vẫn giữ một vẻ ngoài điềm tĩnh, nhưng đôi mắt cô ánh lên sự lạnh lùng và quyết đoán, như thể đã chuẩn bị sẵn cho tất cả những gì sắp xảy ra. Nhìn con số người xem phát sóng trực tiếp không ngừng tăng lên trên mạng, hai MC dẫn chương trình không khỏi phấn khích. Không còn nghi ngờ gì nữa, chương trình ngày hôm nay chắc chắn sẽ trở thành một quả bom truyền thông. Trước khi chương trình chính thức bắt đầu, họ cẩn thận nhắc nhở các vị khách mời ở hai phía. Trước khi chúng ta lên sóng, tôi cần lặp lại một số điều rất quan trọng. Đây là chương trình nhằm giải quyết mâu thuẫn, vì vậy chúng tôi mong mọi người có thể cảm thông lẫn nhau và đạt được tiếng nói chung. Vì bất cứ lý do gì, xin hãy tránh xảy ra xung đột trên sóng trực tiếp. Quan trọng nhất, tuyệt đối không được xảy ra động tay động chân, mọi người hiểu ý tôi chứ? Tô Minh Ngọc nhẹ nhàng gật đầu. Với phong thái văn minh và lịch sự, cô chắc chắn không bao giờ làm điều gì quá mức trên sóng truyền hình. Nhưng ngược lại, phía nhà họ Lưu nhìn nhau với ánh mắt đầy ngờ vực và lẩm bẩm trong lòng. Không được xung đột ư? Nếu không được làm ầm lên, khóc lóc ăn vạ, thì làm sao họ phát huy được sở trường? Đối với nhà họ Lưu, tranh luận trên sóng truyền hình chẳng khác nào một trận cãi nhau ai to tiếng hơn. Người nào la lớn, khóc thảm hơn, thậm chí biết đập đùi, vừa nhảy vừa chửi, thì người đó coi như thắng. Dù vậy, bề ngoài, họ vẫn vừa đồng ý, một người trong nhà vội gật đầu. Yên tâm đi, chúng tôi đều là người văn minh cả. Đúng vậy, đâu ai đi làm những việc không đạo đức chứ. Cả nhà họ Lưu nói nghe rất hợp lý, nhưng hai MC thì nào dám tin. Với nhiều năm kinh nghiệm dẫn chương trình, họ chỉ cần nhìn qua đã thấu hiểu bản chất của nhà họ Lưu. Thôi thì chỉ còn biết hy vọng, nếu có làm loạn, ít nhất đừng để xảy ra ẩu đả là được. Vậy tốt rồi, mọi người chuẩn bị thêm một chút, chương trình sắp bắt đầu. Khi các MC nói, ánh mắt nhà họ Lưu vẫn không ngừng quan sát Tô Minh Ngọc. Thực ra, dù vụ việc đã kéo dài suốt một thời gian, đây mới là lần đầu tiên họ gặp mặt cô trực tiếp. Trước đó, họ chỉ nhìn thấy cô qua TV hay trên báo chí. Nhưng khi tận mắt thấy người thật, cảm giác chấn động trong lòng họ hoàn toàn khác.
Hai người anh cả và anh hai nhà họ Lưu là những người đàn ông to lớn, da ngăm đen, vừa lên sân khấu đã cố tắm rửa sạch sẽ, sức dầu thơm để che đi vẻ quê mùa. Nhưng dù có cố gắng thế nào, sự mộc mạc và phong thái thô kệch của họ vẫn không thể giấu được. Trái lại, Tô Minh Ngọc với làn da trắng nõn, dáng người thanh mảnh cùng khí chất sang trọng toát ra từ mỗi cử chỉ nhỏ nhất, càng làm cho sự khác biệt trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Đây là cô em gái của chúng ta sao? Nhìn xem, chẳng khác nào tiểu thư nhà giàu chính hiệu. Đúng vậy, đẹp hơn cả vợ của đại gia huyện mình. Anh ba nhà họ Lưu nhìn chằm chằm vào Tô Minh Ngọc, ánh mắt lộ rõ vẻ thèm khát, thậm chí nuốt nước bọt, không giấu nổi sự ngưỡng mộ. Nếu sau này tôi mà cưới được một người như cô ấy, sống ít đi 20 năm cũng đáng. Trong khi đó, hai cô con dâu nhà họ Lưu thì không ngừng so sánh bản thân với Tô Minh Ngọc. Họ đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng, từ quần áo mới tinh cho đến việc đứng hàng giờ trong nhà vệ sinh để trang điểm. Nhưng khi đứng cạnh Tô Minh Ngọc, tất cả những cố gắng đó đều trở nên vô nghĩa. Hừ, đúng là loại đàn bà hồ ly. Một trong hai người con dâu bĩu môi, trong lòng đầy ghen tức. Còn trẻ mà đã làm lãnh đạo tập đoàn lớn như vậy, chắc chắn là nhờ dùng nhan sắc mà leo lên. Cô con dâu còn lại cũng không kìm được, hậm hực tiếp lời, đúng thế, ngoài đẹp ra thì chắc chẳng có gì hay ho. Riêng cô bé Lưu Nhị Nha, cháu gái nhà họ Lưu, lại hoàn toàn khác. Ngay từ khi Tô Minh Ngọc xuất hiện, đôi mắt nhỏ của cô bé đã sáng rực lên đầy hứng khởi, giống như nhìn thấy thần tượng trong mơ. Thừa dịp người lớn đang bận chuẩn bị, cô bé nhanh chóng chạy đến trước mặt Tô Minh Ngọc, đôi mắt lấp lánh, "Cô út, chào cô, cháu là Lưu Nhị Nha, nhưng cháu không thích cái tên này. Sau này cháu muốn đổi tên thành Lưu Minh Ngọc, giống cô luôn, hì hì." Cô bé nói với giọng lanh lảnh, khuôn mặt đầy ngưỡng mộ và háo hức. Với lòng dũng cảm hiếm thấy, cô bé cố tình đến gần để gây ấn tượng với Tô Minh Ngọc, mong rằng cô sẽ nhớ mình. Tô Minh Ngọc thoáng bất ngờ khi thấy một cô bé nhỏ, đen nhẻm, mập mạp chạy thẳng về phía mình. Ban đầu, cô còn tưởng đó là một con chuột lớn, khiến cô giật mình. Khi nhận ra đó là một đứa trẻ, cô mới thở phào nhẹ nhõm. "Cháu gọi cô là cô út, cháu là ai vậy?" Lưu Nhị Nha đấm nhẹ vào ngực mình, lớn tiếng tự giới thiệu, "Cô út, cha cháu là Lưu Quân, mẹ cháu là Trần Lệ Lệ." Tô Minh Ngọc ngẩn người, cô thậm chí không biết tên của họ và cũng chẳng thể nhớ nổi tên của bất cứ ai trong gia đình nhà họ Lưu. Thời gian đã qua quá lâu, từ khi bị bán đi, cô chỉ mới 2, 3 tuổi. Những ký ức về nhà họ Lưu trong cô gần như không còn gì. Tô Minh Ngọc chỉ bình thản gật đầu, không nói thêm gì. Lưu Nhị Nha đứng trước mặt cô, vừa ngượng ngùng vừa xoắn xuýt, trên khuôn mặt tròn trịa hiện rõ vẻ hớn hở. "Cô út, sau này cháu không muốn đi học trong thôn nữa. Cháu muốn lên thành phố, giống cô, trở thành người giàu có. Cô có thể nhận nuôi cháu được không? Nếu không, cháu sẽ đi tìm mẹ cô nhờ vả." Giọng điệu của cô bé đầy vẻ háo hức và chờ mong. Nghe yêu cầu bất ngờ này từ cô nhóc mập mạp đen nhẻm trước mặt, Tô Minh Ngọc lập tức ngẩn người, không biết phải phản ứng thế nào. "Cháu, muốn cô nhận nuôi cháu sao? Chẳng phải cháu còn bố mẹ à?" Lưu Nhị Nha đáp ngay, vẻ mặt như thể điều này rất hiển nhiên. Nhưng họ đâu có bằng cô, họ nghèo, không có học thức, quê mùa muốn chết. Cô út mới là người có bản lĩnh, cô nhận nuôi cháu đi, cháu đảm bảo sau này sẽ không làm cô thất vọng. Đợi khi cháu thành công, nhất định sẽ báo đáp cô đồng ý nha. Tô Minh Ngọc, quả nhiên là con gái nhà họ Lưu, tư tưởng và cách suy nghĩ khác hẳn người thường. Sau này cô còn phải kết hôn, sinh con, cháu nên tìm người khác để nhận nuôi mình thì hơn. Nghe đến đây, Lưu Nhị Nha lập tức phản ứng gay gắt. Sao cô có thể nói như vậy? Vì con của cô mà cô không chịu quan tâm đến cháu ruột của mình sao? Hơn nữa, liệu con của cô có được xuất sắc như cháu không? Cô nhìn đi, cháu giống cô như đúc đấy. Tô Minh Ngọc, cô bé, tốt nhất là cháu về nhà tìm bố mẹ mình đi. Tô Minh Ngọc cố nén cơn bực tức, giận không nói nổi, suýt chút nữa bị những lời của Lưu Nhị Nha làm cho nghẹn đến khó thở. Cháu giống cô á? Cháu cũng dám nói mình giống cô sao? Cô có đen như thế này, có béo như thế này không? Tô Minh Ngọc suýt nữa bật cười vì tức, nếu không phải vì con bé vẫn còn nhỏ, cô đã nổi trận lôi đình ngay tại chỗ. Lúc này, người dẫn chương trình phát hiện tình huống, nhanh chóng chạy đến kéo Lưu Nhị Nha về chỗ. Cô bé, đây là phát sóng trực tiếp, không thể chạy lung tung được đâu, làm vậy sẽ ảnh hưởng đến chương trình. Nhưng Lưu Nhị Nha vẫn trưng ra vẻ mặt bất bình, chỉ vào Tô Minh Ngọc mà thở phì phò, sao cô ấy không chịu nhận nuôi cháu? Cháu có gì không tốt chứ? Nếu là cô ruột thì đáng lẽ phải đưa cháu lên thành phố, cho cháu một cuộc sống tốt hơn. Sắc mặt người nhà họ Lưu liền trở nên khó coi. Mẹ của Lưu Nhị Nha kéo con bé lại, trách mắng. Cái con nhóc này, con nói linh tinh cái gì thế? Trong nhà có thiếu ăn, thiếu mặc đâu mà lại ăn nói như vậy. Nhưng Lưu Nhị Nha lại vùng vằng, phản bác.
Làm sao mà giống được? Các người có giống cô út không? Cô ấy có nhiều tiền, có thể mua cho con quần áo đẹp. Chỉ cần cô ấy cho con một ít tiền tiêu vặt thôi cũng nhiều hơn các người cho con. Mà đến lúc đó, con còn có tiền để ủng hộ idol của mình nữa. Nói đến đây, Lưu Nhị Nha hớn hở. Hi hi, nếu con có thể gửi thật nhiều tiền cho idol, con sẽ có cơ hội gặp được họ ngoài đời. Cô bé nói với vẻ mặt đầy kỳ vọng, như thể mọi mơ ước của mình đều trông cậy vào Tô Minh Ngọc. Bố mẹ Lưu Nhị Nha chỉ biết thở dài bất lực. Nếu không phải đang ở chỗ đông người, họ đã cho cô bé 2 cái bạt tai. Yên lặng chút đi, về nhà rồi tính, quay lại xin cô nhỏ con vài đồng mua quần áo mới là được. Vậy con muốn Hermes, cái thương hiệu đó nổi tiếng lắm. Khán giả trong trường quay, chứng kiến cảnh tượng như vậy, không nhịn được mà cười rộ lên. Đến 3 giờ chiều, buổi phát sóng trực tiếp chính thức bắt đầu. Trên mạng xã hội, khán giả đã cực kỳ hào hứng, liên tục gửi bình luận dày đặc, mỗi người đều bày tỏ sự ủng hộ với một phía nào đó trong chương trình. Hai MC, Giang Hàn và Ninh Nguyệt, bước ra sân khấu, mở lời. Kính chào quý vị khán giả, chào mừng mọi người đến với chương trình Đi tới một bước, một chương trình tình cảm, đời sống đặc sắc do Đài Truyền hình Trung ương sản xuất. Tôi là Giang Hàn. Và tôi là Ninh Nguyệt. Chủ đề lần này sẽ có sự góp mặt của một vị khách mời mà chắc chắn quý vị không còn xa lạ. Cô ấy là một nữ doanh nhân nổi tiếng khắp Hoa Hạ, người phụ nữ thành công với danh tiếng vang xa cả trên trường quốc tế. Xin giới thiệu, đây là giám đốc điều hành kiêm tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế, cô Tô Minh Ngọc. Tiếng vỗ tay vang dội khắp khán phòng. Trước màn hình TV, các fan của Tô Minh Ngọc khi nhìn thấy cô xuất hiện xinh đẹp lộng lẫy cũng đồng loạt gửi bình luận trên livestream, vợ tôi đẹp quá. Minh Ngọc, em có cần một ông bố toàn thời gian cho con của chúng ta không? Anh xin ứng tuyển. Vợ yêu cố lên, anh mãi tin tưởng em. Hừ, mấy tên đàn ông bẩn thỉu kia không biết xấu hổ à? Minh Ngọc chị ơi, cố lên nhé. Tô Minh Ngọc, người phụ nữ sở hữu sức hút không thể cưỡng lại, khiến cả nam lẫn nữ đều phải ngưỡng mộ. Sự hoàn hảo, tài năng và thần thái của cô đã tạo nên một sức hút mạnh mẽ, khiến người ta khó có thể rời mắt. Trên sân khấu, MC Giang Hàn và Ninh Nguyệt hướng ánh nhìn về phía nhóm người nhà họ Lưu. Bên này, Giang Hàn giới thiệu là những người tự xưng là thân nhân của tiểu thư Tô Minh Ngọc, gia đình nhà họ Lưu. Nghe đến đây, cả gia đình Lưu vội vàng chỉnh lại tư thế, ngồi thẳng lưng như thể muốn tỏ ra đoan chính và nghiêm túc hơn. Trong khi đó, làn sóng bình luận trực tuyến trên các nền tảng mạng xã hội cũng dậy lên một trận tranh cãi gay gắt, đây là nhà họ Lưu. Tôi đã theo dõi vụ này trên mạng lâu rồi, hy vọng họ có thể thành công nhận người. Ha, một đám quỷ hút máu chứ nhận thân gì, làm như sạch sẽ lắm. Ý anh là gì? Chẳng lẽ một người mẹ ruột đến tìm con gái lại là sai? Bà ấy già cả thế kia, còn sống được bao lâu nữa? Miệng lưỡi cay độc thì cũng tích đức đi. Tranh cãi không ngừng diễn ra, với luồng ý kiến ủng hộ xen lẫn những lời mỉa mai gay gắt. Trên sân khấu, Giang Hàn và Ninh Nguyệt tiếp tục dẫn dắt chương trình. Hôm nay chúng ta có một câu chuyện đặc biệt. Ở phía tay trái chúng tôi là gia đình bà Lưu, hay còn gọi là nhà họ Lưu. Một tháng trước, họ đã công khai trên mạng xã hội rằng mình chính là thân nhân thất lạc của tiểu thư Tô Minh Ngọc. Theo lời kể, cách đây 23 năm, họ đã mất liên lạc với cô. Gần đây, sau khi nhìn thấy Tô Minh Ngọc xuất hiện trên truyền hình, họ mới nhận ra đây chính là cô con gái mà mình thất lạc năm xưa. Vì vậy, họ đã không quản đường xa đến thành phố Thiên Hải để tìm cô và nhận lại người thân. Giang Hàn dừng lại một chút, rồi hướng ánh mắt về phía bà Lưu, người đang tỏ ra vô cùng xúc động. Bà Lưu, xin hỏi, bà xác nhận rằng tiểu thư Tô Minh Ngọc chính là con gái ruột của mình, đúng không? Bà Lưu gật đầu liên tục, giọng run rẩy, đúng vậy, tôi chính là mẹ ruột của con bé. Các anh nhìn đi, tôi còn giữ lại chiếc áo đỏ của con bé từ khi nó còn nhỏ đây này. Nói rồi, bà Lưu mở chiếc túi bên cạnh, rút ra một chiếc áo nhỏ màu đỏ đã cũ kỹ. Bà ta đưa nó ra trước ống kính, rồi bật khóc nức nở, hồi đó chính tay tôi khâu chiếc áo này cho nó. Sau khi nó rời đi, tôi đã cất chiếc áo vào dương, thỉnh thoảng lại lấy ra ngắm để nhớ đến nó. Con gái, con nhìn đi, đây là áo của con thấy không, mẹ nhớ con lắm. Bà Lưu vừa khóc vừa gọi, khiến không ít khán giả trong hội trường xúc động. Trời ơi, hơn 20 năm mà bà ấy vẫn giữ lại được chiếc áo. Chắc hẳn bà ấy vẫn còn thương con mình lắm. Đúng vậy, có lẽ khi xưa bà ấy cũng có nỗi khổ riêng, không đành lòng nhưng buộc phải làm vậy. Giang Hàn sau đó hướng ánh mắt về phía Tô Minh Ngọc, người vẫn đang giữ vẻ mặt lạnh lùng. Hắn ta nhẹ nhàng hỏi, tiểu thư Tô Minh Ngọc, xin hỏi cô có công nhận lời bà Lưu nói là sự thật không? Bà ấy có thực sự là mẹ ruột của cô không? Tô Minh Ngọc khẽ liếc nhìn bà Lưu cùng chiếc áo đỏ trên tay bà ta. Ánh mắt cô hoàn toàn lạnh nhạt, không hề có chút cảm xúc. Chiếc áo đó, cô không hề có một chút ký ức nào về nó. Trên thực tế, cô biết rõ đó không phải áo của mình.
Chiếc áo này chẳng qua là do bà Lưu nhờ người mua lại từ đống quần áo cũ. Làm gì có chuyện hơn 20 năm trước bán con đi, giờ vẫn giữ lại quần áo của con. Với tính cách của bà ta, có lẽ chiếc áo cũ đó đã bị sửa thành chăn bông từ lâu. Nhưng Tô Minh Ngọc không né tránh, cô lạnh lùng đáp. Đúng vậy, bà ấy thực sự là mẹ ruột của tôi. Một câu khẳng định dứt khoát của Tô Minh Ngọc khiến cả khán phòng ồ lên. Khán giả ngồi bên dưới không khỏi xì xào bàn tán, thật sao, bà ấy đúng là mẹ ruột của cô ấy. Nếu chính Tô Minh Ngọc đã thừa nhận thì chắc chắn không sai được rồi. Nhưng mà, vấn đề bây giờ không đơn giản chút nào. Trong khi đó, gia đình họ Lưu vui mừng khôn xiết khi nghe Tô Minh Ngọc thừa nhận. Bà Lưu không kìm được cảm xúc, gọi to, nếu vậy, con gái à, mau lại đây gọi mẹ một tiếng, mẹ nhớ con chết đi được. Những người khác trong gia đình họ Lưu cũng nhao nhao gọi, em gái, cô út, cháu đây, như thể đã quen thuộc từ lâu. Nhưng Tô Minh Ngọc vẫn giữ nguyên dáng vẻ điềm tĩnh. Giọng cô lạnh nhạt, nhưng từng lời nói ra đều sắc bén, không có gì phải phủ nhận. Tôi và họ thực sự có quan hệ huyết thống, nhưng 23 năm trước, họ đã bán tôi đi. Vì vậy, tôi không có bất kỳ tình cảm nào với họ. Về mặt pháp lý, tôi cũng không có nghĩa vụ phải phụng dưỡng bà ấy. Cô ngừng lại, ánh mắt trở nên dịu dàng hơn khi nhắc tới những người khác, người đã nuôi nấng tôi trưởng thành chính là cha mẹ nuôi của tôi. Họ mới là những người tôi thực sự yêu thương và kính trọng. Câu trả lời của Tô Minh Ngọc khiến không khí hội trường lặng như tờ. Giang Hàn nhanh chóng nắm bắt được chi tiết quan trọng trong lời nói của cô, hỏi lại, cô vừa nói bán. Ý cô là, khi xưa cô không phải được trao tặng mà là bị bán đi sao? Tô Minh Ngọc khẽ nhếch mép cười lạnh. Đúng vậy, khi đó, tôi bị bán cho một gia đình khác với giá 300 đồng. Cả hội trường bùng nổ ngay sau câu nói của cô. Những tiếng xì xào, bàn tán vang lên không ngừng, trời đất, hóa ra Tô Minh Ngọc bị bán đi. Nhà họ Lưu chưa từng nói về chuyện này, họ chỉ nói vì hoàn cảnh khó khăn nên gửi cô ấy đi nhờ nuôi dưỡng. Sự thật mà Tô Minh Ngọc vừa tiết lộ khiến nhiều người phải nhìn nhận lại gia đình họ Lưu. Nhưng với cô, mọi thứ đã rõ ràng ngay từ đầu. Không có chỗ cho sự yếu đuối hay thương hại trong quyết định của mình. Tặng người khác và bán đi là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Nếu là tôi gặp phải chuyện như vậy, tôi cũng không thể tha thứ. Câu nói của MC Giang Hàn khiến bà Lưu tái mặt. Bà ta lẩm bẩm, đã hơn 20 năm trôi qua, lúc đó nó còn nhỏ xíu, làm sao có thể nhớ được chuyện này. Bà ta từng nghĩ Tô Minh Ngọc đã sớm quên hết mọi chuyện xảy ra khi còn bé. Không ngờ giờ đây, mọi thứ lại bị nhắc lại ngay trước mặt, khiến bà ta khó xử. Lúc này, người chị dâu cả đứng dậy, chỉ tay về phía Tô Minh Ngọc, nói to, Tiểu Ngọc, em nói vậy là không đúng rồi. Cái gì mà giao bán, ngày đó, chẳng phải vì nhà mình quá nghèo, không đủ điều kiện để nuôi em tử tế hay sao? Chính vì muốn em được lớn lên trong môi trường tốt hơn, nên gia đình mới đưa em cho người khác. Giang Hàn bình tĩnh hỏi, vậy lúc đó, rốt cuộc gia đình các người có nhận tiền hay không? Chị dâu cả lập tức định phản bác, nhưng nhìn ánh mắt lạnh lùng của Tô Minh Ngọc, chị ta bỗng lúng túng, không biết nói gì. Tôi không rõ. Giang Hàn tiếp tục truy vấn, lần này nhắm thẳng vào bà Lưu. Bà Lưu, bà còn nhớ lúc đó có nhận tiền hay không? Ánh mắt bà Lưu lộ rõ vẻ lảng tránh, bà ta ấp úng. Tôi già rồi, không nhớ rõ, hình như, chắc là không nhận. Tô Minh Ngọc bật cười lạnh, ánh mắt sắc bén. Không nhớ rõ, để tôi nhắc cho bà nhớ. Hôm đó, bà ôm tôi giao cho người khác, mặc tôi khóc lóc thế nào, bà cũng không ngoảnh lại. Ngược lại, bà nhận một xấp tiền từ tay họ, còn dùng nước bọt để đếm cẩn thận từng tờ. Khi đó, bà cười rất vui vẻ, nụ cười đó, cả đời này tôi cũng không thể quên được. Hơn 20 năm qua, ký ức tuổi thơ của tôi gần như trống rỗng, nhưng riêng đoạn ký ức này, tôi nhớ rất rõ. Bởi vì khi ấy, chính mẹ ruột của tôi đã bán tôi đi. Giọng nói của Tô Minh Ngọc không lớn, nhưng khí thế lại tràn đầy uy quyền, lấn át cả căn phòng. Là tổng giám đốc điều hành của tập đoàn Thịnh Thế, khí chất mạnh mẽ và tự tin của cô khiến không ai dám coi thường. Ngay cả trong một chương trình mang tính chất tình cảm như thế này, khí chất đó vẫn khiến toàn bộ người nhà họ Lưu lẫn khán giả phải kinh ngạc và im lặng. Bà Lưu ánh mắt cúi gằm, không dám đối diện. Chị dâu cả bỗng nổi đoá, gân cổ cãi lại. Em nói vậy là vô lý, đó không phải bán con, mà là người ta cảm ơn mẹ em vì đã nuôi em được đến lúc đó nên mới đưa một chút tiền cảm tạ. Lúc đó nhà chúng ta nghèo khổ, nhận chút tiền thì sao chứ? Ninh Nguyệt lập tức hỏi. Nói vậy nghĩa là, lúc đó bà Lưu thật sự đã nhận tiền đúng không? Cái này, có lẽ vậy. Nhìn ánh mắt hoảng loạn của bà Lưu, chị dâu cả đành lý nhí thừa nhận. Nhưng chị ta không dám tranh cãi thêm, vì biết rằng trước mặt Tô Minh Ngọc, nói dối chỉ khiến mọi chuyện thêm tệ hại. Dù sao mục đích của họ hôm nay cũng chỉ là tìm cách đánh vào cảm xúc của Tô Minh Ngọc để yêu cầu trợ giúp. Giang Hàn nghiêm giọng. Nếu sự việc là như vậy,
Hiện giờ tiểu thư Tô Minh Ngọc có oán trách gia đình các người cũng là điều dễ hiểu. Ít nhất, các người thiếu cô ấy một lời xin lỗi. Bà Lưu nghe vậy liền vội vàng cúi đầu, giả bộ hối lỗi. Tiểu Ngọc, mẹ xin lỗi, lúc đó mẹ đã sai. Nhà mình nghèo quá, đến cơm cũng không đủ ăn. Nếu không đưa con cho người khác, cả nhà chúng ta đều không sống nổi. Bà ta ngẩng đầu lên, cố gắng lấy lòng. Con xem, bây giờ con không phải sống rất tốt sao? Tất cả là nhờ mẹ đã đưa con đến nhà họ Tô ngày đó. Tô Minh Ngọc cười lạnh, ánh mắt nhìn bà ta đầy sự thờ ơ. Chuyện đã qua, tôi không muốn nhắc lại nữa. Hơn 20 năm qua, giữa tôi và các người không có bất kỳ mối liên hệ nào, càng không có chút tình cảm nào đáng để nói đến. Hôm nay tôi đến đây chỉ muốn nói rõ một điều, từ giờ trở đi, đừng làm phiền đến cuộc sống của tôi nữa. Cả nhà họ Lưu nghe xong liền tái mặt. Cái gì mà không được làm phiền? Ý cô là bây giờ cô giàu rồi, có tài sản hàng chục tỷ thì định mặc kệ chúng tôi sao? Sự phẫn nộ bùng lên, bà Lưu lập tức bật khóc lớn, tiếng khóc nghẹn ngào đầy trách móc. Con ơi, sao con có thể không nhận mẹ ruột của mình chứ? Con có biết mẹ đã khổ cực thế nào để sinh ra con không? 10 tháng mang thai, vất vả đủ đường, con biết không? Những người khác trong nhà họ Lưu cũng hùa theo, vừa an ủi bà ta, vừa quay sang trách móc Tô Minh Ngọc. Cô nói như vậy mà nghe được sao? Đây là mẹ ruột của cô. Cô nói không nhận là không nhận, thế giới này làm gì có đạo lý đó. Đúng vậy, cô giờ giàu có, chăm sóc một chút cho mẹ ruột mình thì đã sao? Làm thế chẳng phải quá độc ác sao? Chúng tôi từ xa chạy đến tận Thiên Hải để gặp cô, chẳng qua cũng chỉ muốn cô nhận mẹ ruột của mình thôi. Cô cũng không biết trân trọng. Cô thử nghĩ xem, nhà họ Tô có huyết thống gì với cô không mà cô lại quý trọng họ hơn cả mẹ ruột mình. Nghe những lời nói ấy, Tô Minh Ngọc lập tức nhíu mày, sắc mặt trở nên lạnh lùng. Im ngay, đừng xúc phạm cha mẹ tôi. Họ đã nuôi dưỡng tôi hơn 20 năm, dành cho tôi tình yêu thương và sự quan tâm vô bờ bến. Thành công hôm nay của tôi tất cả đều nhờ họ. Chẳng có chút liên quan nào đến các người cả. Người nhà họ Lưu nghe vậy lập tức gào khóc ầm ĩ, kêu trời gọi đất. Con gái mà không nhận cha mẹ ruột và anh ruột, thật là vô tình vô nghĩa quá. Một người như vậy mà còn xứng làm lãnh đạo tập đoàn lớn sao? Đúng là trái với lẽ trời. Rồi cô sẽ gặp báo ứng cho mà xem. Cô út ơi, cô không thể không nhận cháu được. Cháu xem cô là thần tượng của mình. Nếu không có cô, làm sao cháu làm công chúa được chứ? Nhìn thấy Tô Minh Ngọc cứng rắn không dao động, người nhà họ Lưu biết rằng tình huống này không dễ xoay chuyển. Họ không còn cách nào khác ngoài việc giở trò ăn vạ. Họ hiểu rõ rằng bản thân mình không có học thức, càng không đủ lý lẽ để tranh luận với Tô Minh Ngọc. Nhưng điều đó không đồng nghĩa với việc họ nghĩ mình sai. Ngược lại, trong lòng họ luôn cho rằng những đòi hỏi của mình hoàn toàn hợp lý. Dù gì thì Tô Minh Ngọc cũng là đứa trẻ do bà Lưu sinh ra. Vì vậy, bất kể hôm nay cô đạt được bao nhiêu thành tựu, cô cũng không thể chối bỏ món ân tình trời ban của việc sinh thành. Và bởi thế, mọi yêu cầu mà họ đưa ra, Tô Minh Ngọc đều cần phải đáp ứng, vì đó là trách nhiệm của cô. Người nhà họ Lưu khóc lóc ầm ĩ hồi lâu nhưng Tô Minh Ngọc vẫn không hề nao núng. Trước màn hình TV, khán giả cũng bị chia làm hai phe. Một bên ủng hộ Tô Minh Ngọc, một bên lại đứng về phía người nhà họ Lưu. Hai phe tranh cãi kịch liệt, chẳng ai thuyết phục được ai. Lúc này, bà Lưu như nhớ ra lời Mã Thắng Lộc dặn dò trước đó. Nhận thấy tình hình đang bất lợi cho mình, bà đột ngột đứng dậy khỏi ghế sofa, bước nhanh về phía Tô Minh Ngọc. Trong sự ngỡ ngàng của mọi người, bà ta bất ngờ quỳ phịch xuống trước mặt Tô Minh Ngọc. Sau đó, bà ta ôm lấy chân cô, khóc lớn. Con ơi, là mẹ sai rồi, mẹ không nên để người khác nhận nuôi con năm xưa. Con tha thứ cho mẹ được không? Giờ mẹ đã già, chỉ mong con ở bên cạnh mẹ. Có con chăm sóc, mẹ chết cũng mãn nguyện rồi. Hành động bất ngờ này khiến tất cả mọi người đều bàng hoàng. Ngay cả Tô Minh Ngọc cũng không giấu nổi sự bối rối, sắc mặt lập tức thay đổi. Mặc dù trong công việc, cô luôn được mọi người biết đến như một nữ hoàng băng giá với sự mạnh mẽ và lạnh lùng đến vô tình. Nhưng những ai thật sự hiểu Tô Minh Ngọc, ví dụ như Trương Dịch, đều biết rằng cô không hề lạnh lùng như vẻ bề ngoài. Vậy nên, khi chính mẹ ruột quỳ xuống cầu xin mình, Tô Minh Ngọc không tránh khỏi cảm giác bối rối và bất lực. Cô không xúc động mà bật khóc, cũng không mềm lòng, nhưng rõ ràng cô không biết phải xử lý tình huống này ra sao. Trước màn hình TV, khán giả bùng nổ phản ứng. Theo quan niệm truyền thống của người Hoa Hạ, bất kể cha mẹ đã làm gì, con cái không bao giờ được phép để cha mẹ phải quỳ trước mặt mình, đó là điều không thể chấp nhận. Dưới sân khấu, Mã Thắng Lộc phấn khích đến mức vỗ đùi đen đét. Đúng rồi, chỉ có cách này mới khiến cô ta không biết đường xoay sở. Dồn ép cô ta phải bước theo nhịp điệu của chúng ta. Trên mạng, bình luận liên tục xuất hiện dày đặc. Ngay cả những người trước đó ủng hộ Tô Minh Ngọc cũng không biết nên nói gì lúc này.
Hầu hết mọi người đều không thể chấp nhận được hình ảnh một người mẹ già quỳ xuống cầu xin con gái mình, bất kể lý do là gì. Ngược lại, phe ủng hộ người nhà họ Lưu lại càng tỏ ra phẫn nộ, đồng loạt chỉ trích Tô Minh Ngọc. Cô ta còn là người không? Mẹ ruột đã quỳ xuống như thế mà vẫn không chịu tha thứ, dù có oán hận thế nào thì cũng nên bỏ qua chứ. Một người mẹ già quỳ xuống nhận lỗi như vậy, chẳng lẽ không đủ chứng minh bà ấy thật lòng? Chỉ có yêu thương con mình, bà mới hạ mình như thế. Tô Minh Ngọc, hãy tha thứ cho mẹ cô đi. Ngoài ra còn phải nói một lời xin lỗi thật lòng, vì cô đã nợ bà ấy rất nhiều. Cả nước chúng tôi cùng ký tên yêu cầu Tô Minh Ngọc nhận lại mẹ ruột. Trên sân khấu, người nhà họ Lưu vội vàng ùa tới vây quanh bà Lưu, ra vẻ như đang hết sức ngăn cản. Mẹ làm gì vậy? Mau đứng lên đi. Hai chị dâu của Tô Minh Ngọc thậm chí còn chỉ thẳng vào cô và lớn tiếng mắng. Tô Minh Ngọc, cô nhìn thấy không? Mẹ đã phải hạ mình như thế này rồi, mà cô còn không chịu nhận bà ấy sao? Cô có phải con người không? Cô làm con gái kiểu gì thế hả? Mẹ bảo cô quỳ xuống xin lỗi mà không nghe. Cẩn thận trời đánh đấy. Bà Lưu tức tối, lớn tiếng quát. Mẹ, thôi đừng quỳ nữa, không cần hạ mình cầu xin cô ta. Làm gì có cái đạo lý như vậy trên đời. Một người trong nhà họ Lưu lên tiếng, giọng đầy bức xúc. Tô Minh Ngọc thở dài, cúi xuống đưa tay muốn đỡ bà Lưu đứng dậy, kéo bà ra khỏi tình thế khó coi này. Hai MC của chương trình cũng vội vàng tiến tới, cố gắng hòa giải. Bác gái, xin bác đứng dậy trước đã, thế này không hay đâu. Chúng ta còn rất nhiều điều cần bàn luận, có gì thì cứ bình tĩnh mà nói. Nhưng bà Lưu hoàn toàn phớt lờ tất cả, ôm chặt lấy chân Tô Minh Ngọc, nhất quyết không chịu buông. Mẹ không đứng dậy, hôm nay nếu con không tha thứ cho mẹ, thì mẹ sẽ quỳ ở đây mãi. Bà ta khóc lóc thảm thiết, giọng nói đầy sự kiên quyết. Trong đầu bà Lưu, đây không chỉ là chuyện thể diện, mục tiêu cuối cùng vẫn là tiền. Người trước mặt bà ta lúc này là một cơ hội bằng vàng, và bà ta không thể bỏ lỡ nó. Có tiền rồi thì cả đời sau bà ta không cần lo nghĩ gì nữa. Với bà ta, sự tôn nghiêm chẳng còn ý nghĩa gì. Vì tiền, bà ta sẵn sàng vứt bỏ tất cả. Nhà họ Lưu thì vờ vịt đến kéo bà Lưu lên, nhưng chẳng ai thực sự ra tay giúp bà ta. Họ chỉ diễn như thể đang cố khuyên nhủ, nhưng thực chất mục đích là khiến Tô Minh Ngọc bối rối, không thể thoát khỏi tình huống này. Trong thâm tâm họ, ai cũng nghĩ rằng đầu chọc thì sợ gì bị túm tóc. Cứ làm lớn chuyện này lên, ép cô ta xuống nước, xem cô ta cứng rắn được đến đâu. Tuy nhiên, gia đình họ Lưu không ngờ rằng Trương Dịch, người đứng sau hậu trường, đã dự đoán trước tất cả những màn kịch này. Khi bà Lưu bắt đầu giở trò ăn vạ, từ phía dưới sân khấu, 4 vệ sĩ nhanh chóng bước lên. Họ dứt khoát kéo bà Lưu ra khỏi chân Tô Minh Ngọc. Tất nhiên, cảnh này không được phát sóng trực tiếp. Máy quay đã nhanh chóng chuyển hướng, chiếu vào khuôn mặt khó xử của Tô Minh Ngọc, cùng hình ảnh hai MC đang cố gắng khuyên giải, xoa dịu tình hình. Các vệ sĩ được đào tạo bài bản không để bà Lưu có cơ hội phản kháng. Dù bà ta cố gắng bám chặt lấy Tô Minh Ngọc, một nữ vệ sĩ chỉ cần ấn nhẹ vào cánh tay bà ta, khiến bà ta lập tức mất sức, buộc phải buông tay. So với những kẻ gây rối, những vệ sĩ chuyên nghiệp thực sự không phải đối thủ mà họ có thể chống lại. Gia đình họ Lưu nhìn thấy tình hình bất lợi cũng chẳng dám làm gì. Gây rối thì họ dám, nhưng thật sự động tay động chân với những vệ sĩ cao to, nghiêm nghị thế kia thì không ai có gan. Khi máy quay chuyển lại sân khấu, mọi thứ đã được sắp xếp ổn định, hai bên trở về chỗ ngồi của mình. Tuy nhiên, ánh mắt của Tô Minh Ngọc lúc này ánh lên sự giận dữ và khinh miệt. Trong lòng cô, một cảm giác bi ai dâng lên, đây là gia đình đã sinh ra cô sao? Mẹ ruột của cô lại là một người trơ trẽn đến mức này. Cô không thể ngăn mình nghĩ, thật là đáng xấu hổ. MC Giang Hàn nhanh chóng đứng ra điều tiết tình hình. Xin mọi người giữ bình tĩnh, tôi hiểu rằng bà Lưu đây vì quá xúc động khi gặp lại con gái nên mới hành động như vậy. Nhưng mục tiêu chính của chúng ta hôm nay là giải quyết vấn đề một cách hòa bình. Chúng tôi rất mong mọi người hợp tác để chương trình có thể tiếp tục. Giang Hàn dừng lại một chút, sau đó quay sang phía khán giả và nói tiếp. Hiện tại, chúng ta đã đến một ngã rẽ của vấn đề. Một bên là gia đình bà Lưu, những người muốn nhận lại cô Tô Minh Ngọc sau hơn 20 năm xa cách. Bên còn lại, cô Tô Minh Ngọc không đồng ý với ý kiến này. Nhìn thẳng vào máy quay, Giang Hàn giải thích rõ ràng. Dựa theo luật pháp, vì gia đình bà Lưu đã cho cô Tô Minh Ngọc đi từ khi cô còn nhỏ, nên giữa họ không còn mối quan hệ pháp lý nào. Điều này có nghĩa là cô Tô Minh Ngọc không có nghĩa vụ phụng dưỡng hay chăm sóc bà Lưu. Vấn đề hiện tại không nằm ở pháp luật, mà chỉ là vấn đề đạo đức. Giang Hàn tiếp tục, vậy nên, chúng tôi muốn nghe ý kiến của khán giả tại hiện trường. Xin hãy chuyển microphone cho những vị khán giả có ý kiến đóng góp. Dưới sân khấu, những khán giả được mời đến đều đến từ khắp nơi trên cả nước. Vụ việc đã gây chấn động dư luận, khiến hàng triệu người chú ý. Các khán giả tham gia hôm nay được lựa chọn cẩn thận, giống như một hội đồng bồi thẩm.
Người đầu tiên đứng lên là một nữ sinh viên trẻ. Cô cầm micro, hướng ánh mắt về phía nhà họ Lưu và hỏi. Tôi muốn đặt một câu hỏi. Gia đình bà Lưu muốn nhận lại cô Tô Minh Ngọc vì chỉ đơn giản mong cô ấy gọi bà một tiếng mẹ, hay còn vì một lý do khác? Chẳng hạn như vấn đề liên quan đến vật chất. Câu hỏi thẳng thắn này vừa dứt, ngay lập tức nhận được sự tán đồng của nhiều khán giả bên dưới. Nữ sinh viên tiếp tục nhìn thẳng vào bà Lưu, không hề né tránh. Với tư cách là một người ngoài, tôi thấy rằng nếu gia đình bà thật sự chỉ muốn đoàn tụ, thì tại sao những hành động của các người lại luôn xoay quanh vấn đề tiền bạc? Bà Lưu, tôi muốn nghe câu trả lời thật lòng từ bà. Câu hỏi khiến bà Lưu thoáng lúng túng, những người còn lại trong gia đình cũng bắt đầu liếc mắt nhìn nhau, không biết phải phản ứng thế nào. Trong khi đó, trên mạng xã hội, những bình luận lại càng bùng nổ dữ dội hơn. Tô Minh Ngọc vẫn im lặng, đôi mắt lạnh lùng nhìn về phía gia đình trước mặt. Trong lòng cô, sự chán ghét đối với họ càng lúc càng rõ ràng hơn. Đúng vậy, câu hỏi này đánh trúng trọng tâm rồi. Nhìn đi, nhà họ Lưu rõ ràng là nhắm vào tiền của Tô Minh Ngọc. Nếu cô ấy không có tiền, hoặc còn đang gánh nợ, liệu họ có chịu nhận cô không? Chắc chắn sẽ trốn biệt tăm. Ha ha, đúng rồi, có giỏi thì tuyên bố không cần tiền của Tô Minh Ngọc xem nào. Một nữ sinh viên trong số khán giả lên tiếng, câu hỏi của cô không vòng vo mà đi thẳng vào vấn đề. Người nhà họ Lưu nghe vậy, nhìn nhau hơi lúng túng. Cuối cùng, người lên tiếng là người được coi là có học nhất trong gia đình, chị dâu Thứ, người duy nhất học hết cấp 2. Mẹ chúng tôi bị cao huyết áp lâu năm, lại thêm dạ dày không tốt, hàng năm tiền thuốc men là một khoản lớn. Chúng tôi nghĩ rằng Tô Minh Ngọc là con gái, hơn nữa lại là người nổi tiếng và giàu có, nên có nghĩa vụ gánh vác chi phí chữa bệnh cho mẹ mình. Câu nói của chị dâu Thứ lập tức khiến cả khán phòng ồ lên. Hả? Thật không biết xấu hổ, cuối cùng cũng lộ mặt thật rồi. Nói đến cùng chẳng phải vẫn là nhắm vào tiền. Đúng là quá đáng. Tuy nhiên, cũng có một số người cố tình bênh vực cho nhà họ Lưu. Nhà họ Lưu nghèo khó, bà lão lại có bệnh, tìm con gái giúp đỡ một chút thì làm sao, chẳng phải việc nên làm sao. Đúng vậy, Tô Minh Ngọc là người giàu có, tài sản lên tới hàng chục tỷ. Giúp mẹ ruột chữa bệnh chỉ là chuyện nhỏ, chẳng đáng là gì cả. Nhưng ngay lập tức, ý kiến phản bác nổ ra. Nếu thế, nhà bạn có nhiều tiền, tại sao bạn không lấy hết ra chia cho người ăn xin đi? Nói hay lắm, nhưng sao không tự làm thử? Đúng rồi, tự mình không làm được mà đòi hỏi người khác. Những tranh luận trái chiều liên tiếp xuất hiện, nhưng nữ sinh viên không để tâm. Cô ta tiếp tục đặt câu hỏi, lần này sắc bén hơn. Vậy có phải nói rằng, mục đích chính của các người khi tìm nhận lại cô ấy là để yêu cầu chi phí chữa bệnh cho bà Lưu đúng không? Chị dâu Thứ hơi mất kiên nhẫn, nhưng vẫn cố giữ vẻ bình tĩnh. Đó chỉ là một phần thôi, nhưng chẳng phải làm con gái, chăm sóc mẹ ruột là điều hiển nhiên sao? Nói xong, người nhà họ Lưu còn nhìn quanh với vẻ ngạc nhiên, như thể không hiểu vì sao mọi người lại không thấy đây là chuyện hợp lẽ thường. Nữ sinh viên đẩy gọng kính, giọng điềm tĩnh nhưng dứt khoát. Thế nhưng, xét theo pháp luật, Tô Minh Ngọc không có nghĩa vụ phải làm điều đó. Nghe đến đây, chị dâu Thứ lập tức mất bình tĩnh, cô ta gằn giọng. Cô nói gì mà pháp luật với không pháp luật, chúng tôi không quan tâm đến mấy thứ đó. Chúng tôi chỉ biết cô ấy là con gái do mẹ chồng tôi sinh ra, vậy thì cô ấy phải báo hiếu. Nữ sinh viên nghe xong, chỉ có thể lắc đầu bất lực. Trước sự cố chấp mù quáng và thiếu hiểu biết, thật khó để tranh luận thêm. Lúc này, MC quyết định chuyển sang một vị khách mời khác. Một người phụ nữ to béo, mặc đồ lấp lánh, đứng dậy với vẻ đầy tự tin, giọng bà ta vang lên mạnh mẽ. Tô Minh Ngọc, chào cô, tôi muốn nói rằng, dù xét theo pháp luật, cô không có nghĩa vụ,